Buổi tối đến lắng nghe bài giảng cũng là điều mệt mỏi ạ. 네, 그래서 오늘은 또 마지막 날입니다. Nhưng mà ngày hôm nay cũng là buổi cuối của đợt hội thảo Kinh Thánh ạ. 어제 말씀 듣고 또 부족한 것들은 오늘 들으시면 더 이해를 하실 수가 있을 겁니다. Những nội dung bài giảng ngày hôm qua chúng ta nghe còn thiếu thì hôm nay chúng ta nghe thêm thì nó sẽ rõ ràng hơn ạ. 네, 같이 기도하겠습니다. Chúng ta sẽ cùng cầu nguyện ạ. 우리를 창조하시고 지금도 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là Đấng đã sáng tạo và bây giờ vẫn yêu thương chúng con. 이번 집회를 통해서 예수님께서 십자가에 참혹하게 죽으신 이유를 우리가 알게 되었습니다. Thông qua đợt hội thảo Kinh Thánh lần này, chúng con đã biết được lý do tại sao Đức Chúa Giêsu lại chết một cách thảm khốc như vậy. 주님께서 우리에게 해주신 그 속죄가 어떠한 의미를 갖고 있는지 또 성경을 통해서 더 자세히 저희들에게 풀어주시기 원합니다. Chúng con mong muốn rằng Chúa có thể giải nghĩa một cách cụ thể hơn nữa cho chúng con biết ý nghĩa của sự chuộc tội mà Chúa đã làm cho chúng con. 이제 주님의 은혜를 받은 저희들이 이 은혜를 보답하는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con là những người đã nhận được ân huệ này có thể báo đáp được ân huệ. 또 오늘 말씀을 통해서 부족한 부분들을 채워주시고 Xin Chúa lấp đầy cho chúng con những điều còn thiếu thông qua bài giảng hôm nay. 여기 있는 우리 모두가 또 하나님의 사랑을 힘입어 천국에 당당히 들어갈 수 있도록 도와주시기 Nguyện 원합니다. xin Chúa ngài giúp đỡ để tất cả mọi người ở đây có thể nhận lấy tình yêu thương của Đức Trời và nhờ đó mà vào thiên đàng một cách đường hoàng. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 예, 누가복음 Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Luca. 누가복음 23장입니다. Sách Luca đoạn 23. 누가복음 23장 Sách Luca đoạn 23. (32절입니다) Câu 32 ạ. 누가복음 23장 32절. Sách Luca đoạn 23 câu 32 ạ. 또 다른 두 행악자도 사형을 받게 되어 예수와 함께 끌려가니라. Họ cũng giải hai tên tội phạm khác để xử tử chung với Ngài. 해골이라 하는 곳에 이르러 거기서 예수를 십자가에 못 박고 두 행악자도 그렇게 하니 하나는 우편에 하나는 좌편에 있더라. Khi đến một chỗ gọi là đồi sọ, họ đóng đinh Ngài vào thập tự giá cùng với hai tên tội phạm, một tên bên phải, một tên bên trái Ngài. 39절입니다. Câu 39 ạ. 달린 행악자 중 하나는 비방하여 가로되 내가 그리스도가 아니냐 너와 우리를 구원하라 하되. Một trong hai tên tội phạm bị treo cũng phỉ báng Ngài rằng ông không phải là Đấng Christ sao, hãy tự cứu lấy mình và cả chúng tôi nữa. 하나는 그 사람을 꾸짖어 가로되 내가 동일한 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐? Nhưng tên kia của trách nó, mày đang chịu cùng một hình phạt, còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 예. 예수님께서 십자가에 달리실 때 Khi Đức Chúa Giêsu bị treo ở trên thập tự giá, 예, 혼자 달리신 것이 아닙니다. không phải là Đức Chúa Giêsu bị treo ở trên đó một mình ạ. 예수님 양 옆에 강도가 십자가에 Ở 달렸습니다. hai bên Đức Chúa Giêsu đã có hai tên cướp cùng bị treo trên thập tự giá. 이 십자가형은요 아주 끔찍한 형벌입니다. Hình phạt thập tự giá là hình phạt rất khủng khiếp ạ. 그래서 일반 죄인들이 이 십자가에 달리지 않고요. Nên những tội phạm bình thường thì không bị treo trên thập tự giá. 그리고 로마 시민권자는 Và những người mà có quyền công dân La Mã 이 십자가에 못 박지 않습니다. thì không bị đóng đinh trên thập tự giá. 왜냐하면 너무나 고통스럽기 때문에. Bởi vì hình phạt này rất đau đớn à. 그래서 사도 바울은 로마 시민권이 있었기 때문에 Nên một người là sứ đồ Phaolô có quyền công dân của La Mã 십자가에 달리지 않았고 đã không bị treo trên thập tự giá 목이 잘려서 mà đã 죽었습니다. bị chặt đầu chết à. 예수님께서는 신분이 유대인이셨기 때문에 Vì thân phận của Đức Chúa Giêsu là người Do Thái 이 à, 십자가에 달리신 겁니다. nên đã bị treo trên thập tự giá. 이 십자가는 이 온 피를 물과 피를 다 흘리잖아요. Thập tự giá làm cho mọi huyết và mồ hôi, nước đổ xuống à. 이 피가 많이 흘려져서 죽는 게 아니에요. Cái này không phải do đổ hết huyết mà chết đâu ạ. 이 십자가에 달리면 숨을 못 쉰다고 그랬잖아요. Mà hình phạt thập tự giá khi bị treo lên thì không có thể thở được ạ. 네, 숨을 쉬려면 온 몸을 다 끌어올려야 됩니다. Để có thể thở được thì phải kéo toàn thân đẩy lên mới thở được ạ. 네, 결국에는 힘이 다 빠져서 Nên cuối cùng ạ, khi mà hết sức rồi, 숨을 더 이상 몸을 못 끌어올려서 숨을 못 쉬게 될 때 죽는 거예요. không có thể đẩy mình lên để hít thở nữa thì sẽ chết do ngạt thở ạ. 그래서 질식해서 죽는 겁니다. Bởi vậy nên hình phạt thập tự giá là hình phạt chết do ngạt thở ạ. 그러니까 그
6시간 동안 Trong suốt 6 tiếng đồng hồ đó 끔찍한 고통을 계속 받아야 되는 거예요. Đức Chúa Giêsu đã phải chịu cái hình phạt khủng khiếp trong 6 tiếng 결국에 이 예수님 양옆에 강도들은요. Cuối cùng hai tên cướp ở hai bên Đức Chúa Giêsu 그 망치로 무릎을 쳐서 부셔버립니다. đã bị quân lính cầm cây búa và đập vỡ ống đồng để chết 그래서 죽었어요. Nên bởi đó mà họ ngạt thở và chết 무릎이 깨지면은 더 이상 몸을 들어올릴 수 없죠. Bởi vì cái ống đồng, cái đầu gối của họ bị vỡ nên không còn sức để đẩy lên để mà thở 숨을 쉴 수가 없게 되는 겁니다. Họ không có thể thở được nữa 그래서 가장 끔찍한 형벌. Hình phạt khủng khiếp nhất 그러니까 이 예수님 양옆에 있는 강도는요 아주 끔찍한 흉악범인 거예요. Hai tên cướp bị treo ở bên tập tự giá bên cạnh Đức Chúa Giêsu là hai tên cướp đã phạm phải tội rất khủng khiếp 물론 예수님은 죄 없이 여기 달렸습니다. Đương nhiên Đức Chúa Giêsu là đấng không có tội nhưng bị treo ở trên đây 누구 때문에요? Vì ai 우리 때문에. Vì mình Vì chúng ta. 세상 죄를 다 짊어지셨기 때문에 우리 죄 때문에 우리 죄를 안고 십자가에 달리신 겁니다. Vì Đức Chúa Giêsu đã gánh vác tội lỗi của thế gian, tức là tội lỗi của chúng ta mà Ngài đã bị treo ở trên thập tự giá. 39절에 Ở trong câu 39 행악자 중 하나가 một trong hai tên cướp đó 예수님을 비방하고 있습니다. đã chỉ trích Đức Chúa Giêsu 마태복음 27장에도 똑같은 내용이 나오는데 Ở trong sách Matthew đoạn 27 có nội dung tương tự 둘 다 강도 둘 다 Cả hai tên cướp này 예수님을 비방했다고 돼 있어요. đã cùng chỉ trích Đức Chúa Giêsu 이제 죽음을 앞두고 있기 때문에 Vì bây giờ đang đứng ngay trước cái chết 막 저주를 퍼붓는 겁니다. Nên lúc này những tên này đã bắt đầu tung lời rủa xả. 이 사람들도 제정신이 아니에요. Người này cũng không phải là người còn ở trong trạng thái tỉnh táo nữa 이제 죽음을 건너가야 돼요. Tại vì bây giờ sắp chết rồi 그러니까 막 욕을 하고 저주를 하고 Nên bắt đầu là chửi rủa và nguyền rủa 또 옆에 예수님이 있으니까요. Và bên cạnh có Đức Chúa Giêsu 예수님을 조롱하는 겁니다. Nên là giễu cợt Đức Chúa Giêsu luôn 너는 그리스도가 아니냐? Chẳng phải ngươi là đấng Christ hay sao? 너 구원자라며. Ngươi bảo ngươi là đấng cứu vớt mà 그런데 왜 이렇게 비참하게 죽어가고 있냐? Nhưng sao ngươi lại đang dần chết đi một cách bi thảm như thế này? 막 비방하고 조롱하고. Người này chỉ trích và cười cợt 그런데 한 사람이 Thế nhưng một trong hai tên này 마음이 바뀌었어요. tấm lòng đã thay đổi vào phút chót 40절입니다. Câu 40 하나는 그 사람을 꾸짖어 가로되 내가 동일한 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐? Nhưng tên kia của trách nó Mày đang chịu cùng một hình phạt còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 이 한 사람은요 갑자기 마음이 바뀝니다. Một tên cướp này tấm lòng đã đột ngột thay đổi 그리고 두려운 마음이 들었어요. Và có tấm lòng sợ hãi 이 그리스도라 불리는 예수를 비방하면 안 되겠다. Nếu như mà mình cười cợt phỉ báng đấng Christ gọi là Giêsu này thì không được. 42절에 보시면은 Ở trong câu 42 가로되 예수여 당신의 나라에 임하실 때에 나를 생각하소서 하니. Rồi anh ta nói, lạy Giêsu khi Ngài vào vương quốc mình rồi, xin nhớ đến con. 예수께서 이르시되 내가 진실로 내게 이르노니 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. Đức Chúa Giêsu đáp, thật ta bảo con, hôm nay con sẽ được ở với ta trong Paradis. 이 강도는요 정말 천국에 가고 싶었습니다. Tên cướp này đã có tấm lòng rất muốn được lên thiên đàng 그리고 예수님께 부탁을 하죠. Và người này đã nhờ Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 예수님은 그 청을 받아주셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã nhận lời nhờ vả của người này 그리고 오늘 밤에. Và Chúa đã nói chính đêm nay. 그러니까 오늘이 넘어가기 전이에요. Tức là 즉시로 tức là 즉시로 ngay lập tức chứ không phải là qua đêm nay 낙원에 들어갔습니다. Hôm nay con sẽ được ở với ta trong Paradis. 우리가 성경을 통해서 구원받는 거잖아요. Chúng ta nhận được sự cứu rỗi thông qua sách Kinh Thánh còn gì 예수님 당시에는 Vào thời điểm của Đức Chúa Giêsu lúc 신약 đó 성경이 없었어요. chưa có sách Kinh Thánh Tân Ước 예수님의 말씀 자체가 성경인 거예요. Chính lời của Đức Chúa Giêsu là Kinh Thánh 예수님이 네 죄사함을 받았느니라. Đức Chúa Giêsu đã nói là tội con được tha. 그것이 보증이 되는 겁니다. Và điều đó là được bảo chứng cho sự cứu rỗi 예수님 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phán như thế này 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. Hôm nay con sẽ được ở với ta trong 예수님 Paradis. 십자가에서 돌아가시고 Đức Chúa Giêsu đã bị qua đời trên thập tự 영원한 giá 낙원으로 들어가셨고요. và Ngài đã vào trong Paradis đời đời 그리고 이 비참하게 죽어가는 강도도 같이 들어간 겁니다. Và tên cướp đã chết bi thảm này cũng đã cùng được vào trong Paradis cùng với Đức Chúa Giêsu 여러분 우리가 이 사건을 좀 대박. 생각해 볼 필요가 있어요. Thưa mọi người, chúng ta cần phải suy nghĩ về sự kiện này 이 흉악범 Tên tội phạm hung ác này 세상에서도 환영받지 못하는
아주 나쁜 사람입니다. là một người rất xấu mà ở trong thế gian người ta cũng không tiếp đón à. 그리고 마땅히 형벌을 받아야 된다고 생각했을 거예요. 주변 Và 사람들은. những người xung quanh cũng nghĩ rằng người này là người đáng bị hình phạt như thế này à. 그런데 이 사람이 Thế nhưng mà người này 천국에 갔다는 거예요. đã được vào thiên đàng à? 야, 어떻게 이럴 수 있을까? Làm thế nào mà lại có chuyện này được à? 똑같이 범죄했습니다. Người này cũng cùng phạm tội à? 예. 그런데 한 사람은 지옥불에 떨어졌고 Nhưng một người thì lại bị rơi xuống địa ngục à? 한 사람은 천국에 갔습니다. Một người thì lại được vào trong thiên đàng à? 어떻게 이런 일이 가능할까? Làm thế nào mà lại có chuyện này xảy ra được à? 이게 은혜라는 거죠. Và đây chính là ân điển à? 사람들은 천국 가기 위해서 뭔가 해야 된다고 생각해요. Người ta thì suy nghĩ rằng để mà vào thiên đàng thì phải làm điều gì đó à? 야, 착한 사람이 천국 가지. Phải người hiền lành thì mới được vào thiên đàng. 네? 열심히 하나님을 믿어야, Phải tin Đức Chúa Trời 종교생활해야 chăm chỉ, phải đi theo đời sống tôn giáo chăm chỉ 천국에 가지. thì mới vào được thiên đàng. 그런데 성경은 그렇게 말하지 않습니다. Nhưng mà sách Kinh Thánh thì không có nói vậy à? 믿음으로 가는 나라, 하나님 나라입니다. Vương quốc của Đức Chúa Trời là vương quốc đi vào bởi đức tin à? 자, 일단은 Đầu tiên à? 40절에 보면은 Chúng ta nhìn trong câu 40 à? 이 죄인이 하나님을 두려워하지 아니하느냐 이렇게 말하죠. Tên cướp này hỏi tên cướp kia rằng mày còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 구원을 받기 위해서는 Để có thể nhận được sự cứu rỗi à? 두려워하는 마음이 있어야 됩니다. Thì cần phải có lòng sợ sệt à? 예. 이사야 66장에 보면은 Ở trong sách Ê-sai đoạn 66 à? 내 말을 듣고 떠는 자 그 사람은 내가 권고하려니와. Ta sẽ thương xót người nào mà run sợ khi nghe lời ta. 하나님 말씀을 두려워하는 사람은 Người mà run sợ lời của Đức Chúa Trời à? 하나님이 그 사람을 구원해 주는 겁니다. Thì Đức Chúa Trời sẽ cứu vớt người đó à? 두려워한다는 건 진짜 믿었기 때문에 그런 거예요. Run sợ là bởi vì thực sự tin Đức Chúa Trời nên mới run sợ à? 예. 하나님에 대해서 알면 알수록 Mình càng biết về Đức Chúa Trời bao nhiêu à? 두려워집니다. Thì mình sẽ càng trở nên sợ hãi 왜 à? 그럴까요? Tại vì sao ạ? 하나님은 심판자이기 Vì 때문에 Đức Chúa 그래요. Trời là đấng phán xét nên mới vậy à? 죄가 있을 때 Khi mình có tội lỗi à? 경찰이 없었으면 좋겠죠. Thì mình mong ước là không có cảnh sát đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 죄가 있는데 경찰을 만나면 그 대가를 치러야 돼요. Bởi vì khi mình có tội mà mình gặp cảnh sát thì mình sẽ phải trả giá cho cái tội đó à? 경찰은 법대로 집행자잖아요. 법을 Cảnh sát 집행하는 chính là người thi 사람이니까. hành theo đúng luật đúng không ạ? 하나님도 마찬가지. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 왜 우리가 하나님에 대해서 알면 알수록 Tại vì sao khi chúng ta càng biết rõ về Đức Chúa Trời bao nhiêu 예, 두려워질까요? thì chúng ta lại càng trở nên sợ hãi à? 성경에 하나님은 심판자라고 나와 있기 Vì sách 때문에. Kinh Thánh đã nói rằng Đức Chúa Trời là đấng phán xét à? 그리고 우리에겐 죄가 있잖아요. Và chúng ta thì có tội lỗi à? 그래서 두려운 것이 아주 자연스러운 거예요. Bởi vậy nên cái việc mà chúng ta sợ hãi là điều rất tự nhiên à? 이 사람은 엄청난 두려움에 휩싸였습니다. Người này đã rơi vào trong nỗi sợ hãi rất lớn à? 이 사람이 죄를 지을 때는 Khi mà người này phạm tội à? 뭐 뒤에 일을 신경 안 쓰고 Thì người này không bận tâm đến những việc phía sau à? 죄를 지었을 거예요. Và cứ phạm tội thế thôi à? 죄라는 건 점점 커지잖아요. Và tội lỗi dần dần càng to lên à? 점점 담대해지는 거예요. Và dần dần càng dạn dĩ hơn à? 처음부터 큰 죄 짓는 사람 없습니다. Không có người nào ngay từ lần đầu đã phạm tội lớn à? 네, 작은 죄를 지어가면서 Mà là trong quá trình từ phạm tội nhỏ 네, 점점 큰 죄까지 mà 지게 dần 돼요. dần là phạm tội lớn hơn à? 처음에 죄 지을 땐 두렵습니다. Lúc đầu phạm tội thì sợ à? 그런데 점점 담대해집니다. Nhưng mà dần dần là dạn dĩ hơn à? 이 죄인도 그랬을 거예요. Và tên cướp này, tên tội phạm này 그런데 cũng như vậy à? 심판을 받게 되니까 Nhưng bởi vì bây giờ đã phải chịu phán xét à? 너무 두려웠습니다. Nên tên cướp này rất là sợ à? 야, 이 죄의 대가가 이렇게 끔찍하구나. À, giá trả cho tội lỗi là điều khủng khiếp như thế này. 두려움에 휩싸였어요. Người này đã rơi vào trong nỗi sợ hãi khi 이제 nhận 내가 biết điều này. 죽게 되는구나. Bây giờ mình sẽ chết. 그리고 영원한 심판에 대해서 생각했을 겁니다. Và người này có lẽ đã suy nghĩ đến sự phán xét đời đời à? 예, 유대인들은 하나님을 믿는 사람들이니까 Vì những người Do Thái là những người tin vào Đức Chúa Trời à? 당연히 하나님 만날 것을 생각했을 거예요. Nên đương nhiên có lẽ người này đã suy nghĩ về việc sẽ gặp Đức Chúa Trời à? 이 땅에서 심판받는 것도 이렇게 끔찍한데 Việc nhận hình phạt ở trên đời này còn khủng khiếp như thế này. 무한하신 하나님의 심판은 얼마나 더 끔찍할까? Thì sự phán xét của Đức Chúa Trời đấng vô hạn là điều còn khủng khiếp hơn như thế nào nữa? 영원한 지옥이 Địa ngục đời đời, 얼마나 두려운지 đáng sợ biết bao. 그것을 생각했을 겁니다. Người này có lẽ đã suy nghĩ về điều này à? 구원받기 위해서는 Để có thể nhận được sự cứu rỗi à? 하나님을 정확하게 알고 두려운 마음이 있어야 되는 거예요. Thì phải biết chính xác về sự tồn tại của Đức Chúa Trời và có lòng sợ sệt à? 41절입니다. Câu 41 à? 우리는 우리의 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이니 이에 당연하거니와 이 사람의 행한 것은 옳지 않은 것이 없느니라. Chúng ta bị phạt là đúng vì hình ta chịu xứng với việc ta làm, nhưng người này không hề làm một điều gì sai trái. 자기가 십자가에 달린 것이 당연하다고 이야기하고 Người 있습니다. này đang nói rằng việc mà mình bị treo trên thập tự giá là điều đương nhiên à? 죄를 깨달은 사람은 이와 같습니다. Người mà đã nhận biết được tội lỗi giống như thế này à?
자기 죄를 정확하게 깨닫잖아요. 성경을 통해서. Thông qua sách Kinh Thánh mà nhận biết chính xác về tội lỗi của mình à? 네, 그러면 내가 어디로 가는지 내가 스스로 알아요. Nếu vậy thì tự mình biết mình sẽ đi về đâu à? 나는 100% 지옥이다. 100% mình sẽ phải đi xuống địa ngục. 왜? 자기 죄를 정확하게 알았기 Tại vì 때문입니다. sao? Vì bản thân biết chính xác về thân phận của mình à? 심판은 법대로 한다고 그랬죠. Sự phán xét là phán xét theo luật đúng không ạ? 홀이라도 남김없이 다 갚기 전에는 Cho đến khi trả nốt đồng tiền cuối cùng 지옥에서 나올 수가 없는 thì sẽ 거예요. không bao giờ ra khỏi địa ngục được à? 우리 죄가 얼마나 많습니까? Tội lỗi của chúng ta nhiều biết bao à? 예, 간혹 가다가 자기 죄가 없다는 사람들 있는데요. Thỉnh thoảng cũng có người nói rằng là mình không có tội à? 진짜 죄가 없어서 그럴까? Nhưng mà có phải là thực sự vì không có tội nên nói vậy không à? 그렇지 않습니다. Không đâu à? 사람은 착하면 착할수록 Con người càng hiền lành bao nhiêu à? 작은 죄에 대해서 크게 여겨요. Thì càng xem lớn về tội lỗi bấy nhiêu à? 어떤 사람은 이 욕 한마디 들어도 Có người 크게 마음이 상하는 사람 있어요. có người chỉ cần nghe một câu chửi thôi trong lòng cũng đã cảm thấy rất là xót xa. 그런데 악하면 악할수록 Nhưng mà càng ác bao nhiêu à? 욕하는 건 기본이고요. Thì cái việc chửi nó là cơ bản luôn à? 사람을 때려도 아무 죄책감이 없는 Và đánh 사람이 người ta cũng 있습니다. không có cảm giác là tội lỗi tí nào à? 악해지면 악해질수록 Càng trở nên gian ác à? 죄에 대해서 무감각해지는 Thì 거예요. sẽ trở nên vô cảm với tội lỗi à? 이 불을 다 끄면요. Nếu như tắt hết đèn đi à? 얼굴에 뭐가 묻었는지 잘 안 보입니다. Thì mình sẽ không thấy rõ được trên mặt mình dính cái gì à? 더러운 게 묻어도요. Cho dù dính cái bẩn đi nữa à? 잘 안 보여요. Thì cũng không thấy 깜깜한 rõ. 상태에서는 잘 안 Bởi 보이는 vì 거예요. trong trạng thái tăm tối thì mình không thấy 그런데 được ạ. 밝은 곳으로 나오면 Nhưng nếu như mà mình bước vào nơi sáng à, 뭐가 묻었는지 다 thì 보이잖아요. mình sẽ thấy hết là mặt mình dính cái gì à? 그와 같은 겁니다. Giống như vậy à? 이 사람은 죄를 깨달은 거예요. Người này, tên cướp này đã nhận biết được tội lỗi của mình à? 나는 100% 지옥 가는 À, 거예요. 100% mình phải đi xuống địa ngục. 그리고 지옥을 가게 되는 사람은 어떻게 될까요? Và người mà phải đi xuống địa ngục thì sẽ trở nên như thế nào nữa? 어떻게 하면 지옥에 안 갈 수 있을까 그 방법을 찾게 됩니다. Sẽ bắt đầu là suy nghĩ tìm cách là làm thế nào để không phải đi xuống địa ngục à? 정말 천국에 가면 좋겠다. Ước gì có thể lên được thiên đàng. 어떻게 하면 천국 갈 수 Làm thế 있을까? nào để có thể lên được thiên đàng đây? 방법이 없을까? Không có phương pháp gì hay sao? 그걸 찾게 되는 거예요. Sẽ bắt đầu tìm kiếm phương pháp đó à? 이 사람도 그것을 찾은 겁니다. Người này cũng đã tìm cái điều đấy à? 그런데 옆에 예수라는 사람이 있거든요. Nhưng ở bên cạnh người này có một người là Đức Chúa Giêsu à? 당시 예수님에 대한 소문은 이스라엘 전역에 다 퍼져 있었습니다. Tin đồn về Đức Chúa Giêsu lúc đó đã lan truyền khắp Israel à? 예, 예수님은 많은 기적을 행하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã làm nhiều kỳ tích à? 그리고 많은 착한 일을 하셨습니다. Và Ngài đã làm nhiều việc lành à? 예수의 소문이 전역에 퍼졌습니다. Tin đồn về Đức Chúa Giêsu đã lan truyền khắp đất à? 다 들었던 거예요. Tức là người này cũng đã đều nghe được à? 근데 이 예수를 아주 가까이서 Nhưng 보게 mà 됐죠. người này đã được thấy Đức Chúa Giêsu trực tiếp ở cự ly gần à? 예수님을 보니까 Khi mà nhìn vào Đức Chúa Giêsu thì thấy à? 자기를 못 박는 사람을 위해서도 기도하거든요. Đức Chúa Giêsu còn cầu nguyện cho cả người đóng đinh mình à? 저들의 죄를 사하여 주옵소서. Xin Cha tha cho họ. 이 사람은 죄가 없다는 걸 잘 알았거든요. Người này biết rõ là người tên Giêsu này không có tội à? 이 사람이 하나님의 아들이라는 것을 알게 된 거예요. Tên cướp này mới biết được rằng là Đức Chúa Giêsu chính là con trai của Đức Chúa Trời à? 이분이 우리의 죄 때문에 죽으시는 거구나. À, vị này là đấng chết vì tội lỗi của mình. 그걸 알게 됐어요. Người này đã biết điều đó à? 유대인들은요 구약 성경을 잘 압니다. Những người Do Thái thì biết rõ Kinh Thánh Cựu Ước à? 메시아가 올 것을 잘 알고 있어요. Họ biết rõ về việc đấng Messiah đến à? 그리고 우리 영혼을 구원해 줄 것을 구약 성경에 나와 있거든요. Và trong sách Kinh Thánh Cựu Ước có nói về việc Ngài sẽ cứu vớt tội lỗi của mình à? 야, 이분이 바로 우리를 죄에서 건져 주실 그분이시구나. À, đấng này chính là đấng cứu vớt chúng ta khỏi tội lỗi. 알게 된 거예요. Người này đã biết được điều này à? 그래서 염치불구하고 Vì vậy nên người này không màng đến liêm sỉ à? 예수님께 부탁을 합니다. Mà đã nhờ Đức Chúa Giêsu à? 예수님, Đức Chúa Giêsu ơi, 당신이 천국에 가시면 nếu như Ngài vào thiên đàng 저를 좀 생각해 thì xin 주세요. hãy nhớ đến tôi với à? 나 천국 가게 해달라고 말 못해요. Tôi không dám nói là hãy cho tôi vào thiên đàng. 너무 죄가 많아가지고 Tại vì tôi quá nhiều tội à? 그렇게 말할 수가 없는 거예요. Người này không dám nói như vậy à? 근데 말 안 하면 어떻게 해요? Nhưng mà không nói thì thế nào ạ? 지옥 가는 게 뻔한데 Biết thừa là sẽ đi xuống địa ngục mà. 예수님께 부탁한 겁니다. Nên người này chỉ dám nhờ Đức Chúa Giêsu à? 저를 좀 불쌍히 여겨주세요. Xin hãy thương xót tôi à? 예수님 뭐라고 하셨습니까? Và Đức Chúa Giêsu đã nói gì à? 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. Hôm nay con sẽ được ở cùng với ta trong Paradis. 예수님은요 생각해 볼게 이렇게 얘기하지 않으셨습니다. Đức Chúa Giêsu không có nói là để ta suy nghĩ đã. 또 비난 책망하지 Đức 않으셨어요. Chúa Giêsu cũng không nói chỉ trích à? 야, 네가 이렇게 죄를 짓고 그러고도 천국에 가려고 하냐? Này anh phạm tội như vậy mà anh định vào thiên đàng hả? 너 진짜 염치 없다. Anh đúng là cái loại vô liêm sỉ. 그렇게 말씀하지 않으셨다는 거예요. Đức Chúa Giêsu không có nói như vậy à?
당연히 천국에 보내주지. Mà đương nhiên Đức Chúa Giêsu cho vào thiên đàng à? 내가 왜 이렇게 죽는 줄 아니? Đương nhiên là ta 십자가에 sẽ 못 vào 박혀서. trong thiên, đương nhiên là ta sẽ đưa ngươi vào trong thiên đàng. Chứ tại sao ta lại chết như thế này? 바로 너 때문에 이렇게 죽는 거란다. Ta chết như thế này là vì con, vì ngươi. 그게 실제예요. Đây là thực tế à? 예수님은 이 강도를 위해서도 죽어주신 거예요. Đức Chúa Giêsu chết thực tế cũng là vì tên cướp này nữa à? 우리의 죄도 큰 죄들도 많습니다. Chúng ta cũng có nhiều tội lớn à? 그런데 예수님의 피는 Nhưng huyết của Đức Chúa Giêsu à, 그 모든 죄를 덮고도 남습니다. che phủ đủ tất cả mọi tội lỗi đó mà còn dư à? 그게 사랑이잖아요. Đó là tình yêu thương à? 어떤 그 아주 폐륜 아들이 있었습니다. 나쁜 아들이 Có một 있었어요. người con trai rất là xấu xa. 신문에 나온 이야기인데 Đây là một đây là một câu chuyện được xuất hiện trên báo à? 요즘에는 세상이 약해져가지고 Dạo gần 자녀들이 đây- 부모를 죽이는 그런 사건들도 있죠. Dạo gần đây có rất là nhiều chuyện xấu ạ, con người ta dần trở nên gian ác, nhưng cũng có những trường hợp là con cái giết cả cha mẹ ạ. 어머니를 칼로 찔렀어요. Người con trai này đã giết mẹ bằng dao ạ. 근데 어머니가 하는 말이 Và người mẹ này có nói à, 아들아 멀리 가라 멀리. con trai à, chạy nhanh đi, chạy ra thật 그리고 xa đi. 구급차를 안 불렀어요. Và người mẹ không gọi xe cấp cứu à? 네, 구급차 부르면 경찰에 신고가 들어가잖아요. Tại vì nếu gọi xe cấp cứu thì sẽ bị khai báo à? 아들이 멀리 도망갈 수 없잖아요. Mà như thế thì con trai sẽ không chạy đi xa được à? 그래서 그렇게 죽은 거예요. Nên là người mẹ đã cứ thế mà chết à? 이 부모의 사랑이 있지 않습니까? Chẳng phải là tình yêu thương của cha mẹ lớn lao như vậy 그렇게 sao? 말을 안 듣는 자녀도 Cho dù là kể cả một người con cái không nghe lời đến vậy à? 심지어는 자신을 칼로 찔른 그런 페르나도 Thậm chí kể cả một đứa con gian ác dùng dao giết chính mình à? 어머니는 끝까지 사랑하는 거예요. Người mẹ vẫn yêu thương đến cùng à? 네, 그 어머니의 사랑이 놀랍지 않습니까? Tình yêu thương của người mẹ đó chẳng phải rất kinh ngạc hay sao ạ? 아들의 그 큰 죄를 그 사랑이 다 덮은 겁니다. Tình yêu thương đó của người mẹ đã che phủ lấp hết cả những tội lỗi lớn đó của người con trai à? 하나님도 마찬가지예요. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 우리를 그렇게 사랑하십니다. Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta như vậy à? 사랑에는 조건이 없어요. Tình yêu thương thì không có điều kiện à? 네, 부모가 자녀를 사랑하는데 조건이 있습니까? Trong việc ba mẹ yêu thương con cái thì có đòi hỏi thêm điều kiện gì không à? 조건이 없습니다. Không có điều kiện à? 네, 무조건입니다. Là vô điều kiện 그게 à? 하나님의 사랑을 Đó 닮은 cũng là 거예요. tình yêu thương của Đức Chúa Trời và nó giống với tình yêu thương của Đức 하나님 Chúa Trời à? 우리를 무조건 사랑하셔서 Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta vô điều kiện à? 우리랑 상의하지 않으시고 일방적으로 무조건 구원을 완성해 주신 거예요. Ngài đã hoàn tất sự cứu rỗi một cách vô điều kiện cho chúng ta mà không hỏi chúng ta trước mà làm từ một phía của Đức Trời à? 그러니까 선물이 되죠. Bởi vậy nên sự cứu rỗi mới trở thành món quà. 야, 내가 50% 낼 테니까 네가 반 내. Ta trả 50% rồi con tự trả 50% còn lại đi. 그럼 선물이 안 되죠. Nếu vậy thì đó nó không thành quà. 선물은 100% Quà phải là 100% từ người chuẩn bị. 주는 사람이 준비하는 거예요. Người chuẩn bị phải trả 100% 그게 à? 선물이에요. Đó mới là quà được ạ. 구원은 선물입니다. Sự cứu rỗi là món quà. 주님이 다 지불하셨어요. Chúa đã trả hết rồi ạ. 완성하셨어요. Chúa đã hoàn tất hết rồi ạ. 그 완성된 구원을 우리에게 주시는 겁니다. Và Chúa ban cho chúng ta sự cứu rỗi mà Chúa đã hoàn tất ạ. 여기서 우리가 꼭 캐치해야 될 내용이 뭐냐면 Nội dung mà chúng ta cần phải để ý nhất đến ở đây ạ. 행위로 천국 가는 게 아니라는 Đó 거예요. là không phải chúng ta lên thiên đàng bởi việc làm ạ, 믿음으로 가는 겁니다. mà chúng ta lên thiên đàng bởi đức tin 만약에 ạ. 행위가 필요하다면 Nếu như cần việc làm ạ, 이 강도는 thì tên cướp này ạ 천국에 못 가요. không thể vào thiên đàng được ạ. 나쁜 짓을 평생토록 하고 Tại vì tên cướp này làm việc xấu cả đời ạ. 그리고 십자가에 못 박혀서 그때 예수님을 깨달았는데 Và đến lúc mà bị đóng đinh trên thập tự giá mới nhận biết về Đức Chúa Giêsu ạ. 뭘 할 수 있는 시간이 Mà 있습니까? lúc đấy thì tên cướp này còn thời gian để làm việc gì tốt không ạ? 교회 나올 수 있는 Có 시간도 thể đến 없어요. thời gian có thời gian đến hội thánh không ạ? 뭐 선을 베풀 시간도 Hay 없어요. là có thời gian để làm việc lành không ạ? 그냥 이대로 죽어버렸는데 Mà cứ thế mà chết thôi ạ. 평생 죄만 짓다가 Chỉ phạm tội cả đời sau đó là cứ thế mà chết ạ. 그래도 천국 갈 수 있습니다. Nhưng mà người này vẫn có thể vào thiên đàng 왜냐면 ạ. 천국은 Bởi vì thiên đàng 뭘 해서 가는 게 아니에요. là nơi không phải là vì làm vì gì đó mà được vào ạ. 100% 하나님의 공로로 가는 겁니다. Thiên đàng là được vào 100% bởi công lao của Đức Chúa Trời ạ. 로마서 한번 Chúng 보시죠. ta cùng mở sách Roma. 로마서 4장입니다. Roma đoạn 4 à? 로마서 Roma 4장 đoạn 4 à? 3절입니다. Câu 3. 성경이 무엇을 말하느뇨? Vì Kinh Thánh nói gì? 성경이 말하는 게 중요한 거예요. Điều quan trọng ở đây là điều Kinh Thánh nói đến à? 사람들의 말도 Lời của con người à? 성경하고 틀리면 틀린 말이 되는 겁니다. Nếu như sai với Kinh Thánh ạ, không đúng với Kinh Thánh thì cũng là không đúng ạ. 아무리 뭐 목사님이 말했다고 다 진리가 아닙니다. Cho dù là lời mục sư nói đi chăng nữa thì không phải
là cứ thế vô điều kiện nó thành là chân lý à? 우리가 확인해야 되는 건 성경이에요. Điều mà chúng ta cần phải kiểm tra ở đây đó là 성경이 Kinh 무엇을 Thánh à? 말합니까? Kinh Thánh thì nói gì ạ? 아브라함이 하나님을 믿음에 이것이 저에게 의로 여기신 바 되었느니라. Abraham tin Đức Chúa Trời và nhờ đó ông được kể là công chính. 아브라함은 구약 시대 사람이에요. Abraham là người trong cựu ước à? 아브라함도 믿음으로 구원받았습니다. Abraham cũng đã nhận được sự cứu rỗi bởi đức tin à? 6절 Câu 6 à? 일한 것이 없이 하나님께 의로 여기심을 받는 사람의 행복에 대하여 다윗이 말한 바. Vì vậy, khi đề cập về phước hạnh của người được Đức Chúa Trời nhìn nhận là công chính không bởi việc làm, 이 David nói. 다윗도 구원받은 사람이거든요. David cũng là người đã nhận được sự cứu rỗi à? 일한 것이 없이 의롭다함을 받았습니다. Ở đây có nói là công chính nhận là công chính không bởi việc làm à? 네, 다윗이 뭘 잘해서 구원받은 게 아니에요. Không phải là bởi vì David làm việc gì tốt mà nhận được sự cứu rỗi à? 믿음으로 받은 겁니다. Mà nhận được sự cứu rỗi bởi đức tin à? 7절 Câu 7 à? 그 불법을 사하심을 받고 그 죄를 가리우심을 받는 자는 복이 있고. Phước cho người nào lỗi lầm được thứ tha, tội lỗi được khỏa lấp. 이게 죄 사함의 복이잖아요. Đây chính là sự tha tội về tội lỗi à? 내가 뭘 잘해서 받은 게 아닙니다. Không phải là do mình làm tốt nên là được tha đâu ạ. 이것을 은혜라고 해요. 은혜. Mà đây được gọi là ân điển à? 하나님이 주신 은혜입니다. Đây là ân điển mà Đức Chúa Trời ban cho à? 이 복음의 내용은 Nội dung tin lành này à? 구약 성경 전체에 걸쳐서 계속 등장합니다. Liên tục xuất hiện ở trong cựu ước à? 몇 가지만 소개해 드릴게요. Một vài cái thầy sẽ ví dụ nói cho mọi người à? 창세기에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký à? 하와예요, 하와. Đây là Eva. 하와가 뱀에게 속아가지고 Eva đã bị con rắn lừa 선악과를 먹게 되죠. và đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác 이것은 đúng không ạ? 시험이었습니다. Đây chính là thử thách ạ. 하나님은 사람을 사랑의 짝으로 만드셨고 Đức Trời vốn dĩ tạo ra con người là đối tượng để yêu thương 그리고 ạ. 하나님처럼 영원히 살고 영원히 영광 누리는 존재로 만드셨어요. Và tạo ra con người là tồn tại đời đời và yêu thương sống với Đức Trời đời đời 그런데 ạ. 이 영광을 그냥 줄 수는 없어요. Nhưng mà vinh quang này Đức Trời không có thể cho con người một cứ thế mà cho ạ. 시험을 통과해야 돼. Mà con người phải vượt qua thử thách ạ. 네, 우리 학생들이 시험을 보죠. Giống như học sinh thì cũng có những bài thi đúng không ạ? 자격증 시험도 있죠. Cũng có những bài thi bằng đúng không ạ? 시험은 뭐냐면 Bài thi đó là gì ạ? 자격을 주려고 하는 거예요. Thi ạ, đó là để trao bằng cho cái tư cách ạ. 네? 시험은 떨어뜨리려고 하는 거예요. 합격시키려고 하는 거예요. Thi là để đánh rớt mình hay là để cho mình đậu ạ? 자격을 주려고 시험 보는 거죠. Thi là để cho mình đậu để mình có tư cách đúng không ạ? 그렇죠? Đúng ạ. 그러니까 하나님도 시험을 왜 하셨냐면 Tại vì sao Đức Trời lại thử thách ạ? 영광을 주시려고 하신 거예요. Là để cho con người vinh quang ạ. 이 시험은 어려운 게 아니에요. Và sự thử thách này không có khó ạ. 하나님 말씀만 들으면 돼. Chỉ cần lắng nghe lời của Đức Trời là được ạ. 먹지 말라고 하신 것 안 Chỉ cần không ăn điều mà Đức Trời bảo là không ăn à? 먹으면 되는데. Chỉ cần không ăn là được ạ. 근데 이 하와가 마귀에게 속았어요. Nhưng mà Eva thì đã bị ma quỷ lừa à? 네. 그래서 마귀 말을 들었죠. Nên là đã 먹어라. nghe lời của ma quỷ và ăn. 하나님은 먹는 날에는 정령 죽으리라. Đức Trời đã nói là ngày nào con ăn trái đó thì sẽ chết. 마귀가 뭐라고 했습니까? Nhưng ma quỷ thì nói gì ạ? 먹어도 Dù có ăn, 결코 죽지 아니하리라. tuyệt đối cũng không chết đâu. 완전히 반대로 Nó 얘기했어요. nói hoàn toàn ngược lại à? 하와가 누구 말을 들어야 돼요? Vậy thì đáng nhẽ ra Eva phải nghe lời của ai à? 하나님 말씀 들었으면 Đáng 참 nhẽ ra 좋았을 Eva 텐데. nghe lời của Đức Trời thì tốt biết bao à? 마귀 말을 들었어요. Nhưng mà Eva đã nghe lời của Đức Chúa Trời à? 그리고 자기 남편 아담에게도 Và Eva cũng đưa cho chồng của mình là Adam 선악과를 주었습니다. ăn trái của cây này à? 이거 먹어가지고요. Và ăn trái của cây này, 네, 하나님과의 관계가 끊어지게 됩니다. mối quan hệ của họ với Đức Trời đã trở nên rạn nứt à? 죄라는 것은 Tội lỗi là cái à? 하나님을 저버리는 게 죄거든요. Tội lỗi là cái dẹp bỏ đi Đức Chúa Trời à? 하나님의 말씀에 불순종하는 게 죄입니다. Cái việc mà không vâng phục lời của Đức Trời đó là tội lỗi à? 네, 아담이 눈이 밝아졌어요. Mắt của Adam đã sáng ra à? 어떤 것은 몰라도 되는 게 있거든요. Có những cái mình không cần biết cũng được à? 그런데 눈이 밝아졌어요. Nhưng mà đôi mắt của Adam đã sáng ra. 그래서 자기가 벗은 것을 알게 Và 됐어요. ông nhận biết mình cởi trần truồng à? 부끄럽잖아요. Và thấy xấu hổ à? 그래서 무화과 나무 잎으로 Vì thế nên đã lấy lá của cây vả 옷을 만들었습니다. làm khố à? 이 최초의 옷이요, 죄를 가리는 데 사용된 겁니다. Cái áo đầu tiên được dùng với mục đích là để che đi tội lỗi à? 하나님이 아담을 찾습니다. Đức Trời lúc này đã tìm Adam à? 아담아, 아담아, 내가 어디 있느냐? Adam à, con ở đâu? 아, 제가 벗었으므로 두려워하여 숨었나이다. Con xấu hổ vì con trần truồng nên con đi trốn. 죄는요, 하나님을 두려워하게 만들고 Tội lỗi làm con người trở nên xấu hổ à? 하나님으로부터 도망가게 만들고. Và làm con người chạy trốn khỏi Đức Chúa Trời à? 이 벌레가요, 어두운 거 좋아하잖아요.
Những con bọ thì nó thích chỗ tối đúng không ạ? 제가 그거를 실감나게 본 적이 있는데 Có một lần thầy đã thấy được điều này một cách thực tế à? 예, 우리 교회당에 바퀴벌레가 많습니다. Ở hội thánh nhà mình thì có nhiều rán à? 하루는 부엌에 올라갔는데 Có một lần thầy đi lên bếp à? 예? 불을 탁 켰단 말이에요. Thầy vừa bật đèn một cái à? 바퀴벌레 한 마리가 Thì có một con rán. 갑자기 밝아지니까 너무 당황한 거예요. Nó đột ngột thấy ánh sáng nên nó bị bàng hoàng à? 그래가지고 그 밑에 이렇게 서랍 있죠, 서랍. Nó chạy vội vào cái tủ à? 서랍이 다 닫혀 있는데 Mặc dù cái tủ nó đóng rồi à? 거길 막 뚫고 들어가더라고요. Nó phải cố gắng dằn mình để nhét mình vào trong cái tủ đấy à? 빛을 싫어하는구나. Nó hóa ra nó ghét ánh sáng à? 죄가 있으면 Nếu như có tội lỗi à? 빛을 싫어하게 돼 Thì 있어요. mình sẽ ghét ánh sáng à? 어두운 것을 좋아하게 Mình 돼 thích 있어요. những nơi tối tăm à? 그래서 하나님께 나아갈 수가 없는 Vì 거예요. thế nên mình không có thể đến với Đức Chúa Trời à? 자, 이 무화과나무 잎은 Cây lá của cây vả này à? 시간이 지나니까 부셔져 버렸어요. Sau một thời gian thì nó bị héo, khô và vỡ đi à? 하나님은요, 아담과 하와를 용서해 주십니다. Đức Trời tha thứ cho Adam và Eva. 그 용서의 표가 뭐냐면 Và cái dấu của sự tha thứ này là gì à? 가죽옷입니다. Đó là da thú à? 가죽옷을 지어 입혀서 Đức Trời đã làm áo da thú cho họ mặc 그 수치를 가려 주셨어요. để che đi sự xấu hổ của họ à? 이 가죽옷은요, Áo da thú này à? 계속 수치가 가려집니다. Liên tục che đi sự xấu hổ à? 자, 여기서도 뭘 볼 수 있습니까? Mà qua đây mình có thể thấy được điều gì à? 하나님의 사람의 공로 또 하나님의 공로를 볼 수 있잖아요. Mình có thể thấy công lao của Đức Trời và công lao của con người đúng không ạ? 사람의 힘으로는 이 Bằng sức của con 수치를 người 부끄러움을 가릴 수가 없어요. thì không có thể che đi sự xấu hổ à? 그런데 하나님이 해주신 것으로 가리잖아요. Thế nhưng bằng cái mà Đức Trời làm cho thì có thể che đi sự xấu hổ đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 사람이 자기 죄를 없앨 수 Con người 없어요. không có thể làm xóa bỏ tội lỗi của mình à? 이 가죽옷은 Áo da thú này à? 희생이 필요합니다. Thì cần sự hy sinh à? 네, 가죽옷 만들려면 짐승이 죽어야 돼요. Để có thể làm áo da thú thì cần động vật chết à? 네. 이 아담과 하와는요, 그때 짐승의 죽는 모습을 처음 봤을 거예요. Có lẽ rằng đó là lần đầu tiên mà Adam, Eva thấy hình ảnh con động vật phải chết à? 짐승이 아주 끔찍하게 죽었을 겁니다. Có lẽ con động vật đã chết một cách rất khủng khiếp à? 끔찍한 그 피를 철철 흘리는 모습을 처음 봤을 거예요. Có lẽ rằng lần đầu tiên họ thấy cái cảnh tượng mà động vật chết mà đổ máu tòng tòng à? 아담과 하와는 무슨 생각을 했을까요? Vậy thì Adam và Eva lúc đấy đã suy nghĩ gì à? 야, 저 짐승이 너무 불쌍하다. À, con động vật kia thật đáng thương. 저 짐승이 왜 죽었을까? Tại vì sao con động vật kia lại phải chết như vậy? 나 때문에 죽었구나. Nó đã chết vì mình. 그런 고마운 마음과 불쌍한 마음, 그런 마음들이 생겼을 거예요. Nên là có lẽ rằng đã nảy sinh cả tấm lòng cảm ơn và tấm lòng thấy có lỗi nữa à? 이 가죽옷은 예수님의 그림자가 되는 겁니다. Cái áo da thú này là hình bóng chỉ về Đức Chúa Giêsu à? 죄 십자가에 못 박힐 사람은 Người mà 사실 bị đóng đinh 나였어요. trên thập tự giá đáng nhẽ ra phải là mình à? 우리의 많은 죄가 있었기 때문에 Vì chúng ta đã có rất nhiều tội lỗi à? 내가 십자가에 못 박혀야 됩니다. Thì đáng nhẽ ra là mình phải bị đóng đinh trên thập tự giá. 그런데 죄 없으신 예수님이 대신 십자가에 못 박히셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu là đấng không có tội lỗi đã đóng đinh trên thập tự giá thay cho mình à? 우리는 십자가에 달린 예수님을 봅니다. Chúng ta thấy Đức Chúa Giêsu đấng đã bị đóng đinh trên thập tự giá à? 아주 끔찍한 모습이에요. Đó là một hình ảnh rất khủng khiếp à? 온 몸에 피가 철철 흘러 넘칩니다. Toàn bộ cơ thể máu chảy đầm đìa à? 예수님은 왜 저렇게 끔찍하게 돌아가셨어요? Tại vì sao Đức Chúa Giêsu lại phải qua đời một cách đáng thương như vậy à? 나 때문이잖아요. Đó là vì mình à? 죄가 이렇게 끔찍하구나. Tội lỗi là cái điều khủng khiếp như thế này. 죄는 말로 없어지는 것도 아니고 Tội lỗi cũng không phải biến mất do lời nói. 그냥 용서해 주시면 좋겠는데 Nếu như mà cứ thế Chúa tha cho mình có phải tốt không? 그게 아닙니다. Nhưng không phải vậy à? 죄값을 다 치러야 됩니다. Phải trả giá cho mọi tội lỗi à? 예수님이 죄값을 다 치러 주셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã trả giá cho mọi tội lỗi đó thay cho mình à? 그리고 너무 감사하잖아요. Và rất là cảm tạ đúng không ạ? 내 대신 돌아가셨구나. Chúa đã qua đời thay cho mình à? 자, 이 아담과 하와는요. Adam và Eva 자녀들에게 이 이야기를 계속 했을 겁니다. có lẽ đã liên tục nói câu chuyện này cho con cái của mình à? 아담이 930세를 살았거든요. Adam đã sống đến năm 930 tuổi à? 많은 자녀들을 낳았습니다. Ông đã sinh nhiều con cái à? 이 자녀들에게 에덴 동산에서 있었던 일을 얘기해 줬을 거예요. Và có lẽ rằng Adam và Eva đã kể cho con cái mình chuyện ở trong vườn Eden 원래 à? 하나님이 만든 세상은 이런 세상이 Vốn dĩ thế 아니었단다. gian mà Đức Chúa Trời tạo ra không phải là thế gian như thế này. 원래는 에덴 동산에 우리가 살았었지. Vốn dĩ chúng ta đã sống trong vườn Eden. 거기는 진짜 맛있는 과실이 너무나 많았단다. Ở trong đó có rất nhiều hoa quả thơm ngon. 이렇게 농사 안 지어도 되고 Không cần làm nông như thế này cũng được. 병도 없었고 Không có bệnh tật, 늙는 것도 không 없었고 có chuyện già, 죽는 것도 cũng không có 없었다. chuyện chết.
하나님과 늘 교제하고 luôn có thể thông công với Đức Chúa Trời, 정말 행복한 곳이었단다. là nơi thực sự rất hạnh phúc. 예, 그 이야기를 해줬을 거예요. Có lẽ rằng Adam đã nói như vậy với con cái của mình à? 그리고 어머니가 Và mẹ à? 선악과를 먹은 이야기를 해줬겠죠? Và có lẽ mẹ cũng đã nói với các con về chuyện ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác, đúng không ạ? 니네 엄마가 말이다. Mẹ mày đấy. 선악과만 안 먹었어도 Nếu như mà mẹ mày không ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác 우리가 여전히 에덴 동산에서 행복하게 살았을 thì có 텐데 lẽ chúng ta đã sống hạnh phúc ở trong vườn Eden rồi. 아마 그러면서 싸우지 않았을까요? Và có lẽ chẳng phải vì thế mà cãi nhau hay sao ạ? 그 남자가 그거 선악과 먹으면 말려야지. 뭐 이렇게 말했을 수도 있고 하와가 죄송합니다. 예. 그래서 Vì thế nên là 이 그 창세기 4장에 보면은 ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 4 이 아들들의 이야기도 나와요. ở trong này có nói đến câu chuyện của hai con trai ạ. 그 대표적으로 가인과 아벨이라는 아담의 후손이 나옵니다. Tiêu biểu ở đây là nói đến con cháu của Adam là Cain và Abel ạ. 이 하나님에 대한 이야기를 잘 들었잖아요. Hai đứa con này cũng đã nghe câu chuyện về Đức Chúa Trời một 그러니까 cách 이 rõ 두 ràng ạ. 사람이 이제 하나님께 제사를 드리자 이렇게 교제를 했습니다. Và hai người con này thông công với nhau là hãy dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời ạ. 이 가인은 농사짓는 사람이에요. Cain là người làm nông à? 예, 그래서 자기가 지은 소산으로 농사로 소산물로 정성스럽게 제사상을 Nên là 차렸습니다. Cain thì đã chuẩn bị một tế lễ với bàn đầy hoa quả, lương thực mà mình đã thành tâm làm ra. 그리고 아벨은 Còn Abel 양을 치는 사람이었어요. là người chăn chiên 그 양을 잡아서 Abel đã bắt chiên 피를 흘려서 và đã làm đổ huyết nó 하나님께 드리려고 했습니다. và dâng lên Đức Chúa Trời à. 예, 그런데 누구 제사를 받으셨어요? Thế nhưng mà Đức Chúa Trời đã nhận tế lễ của ai à? 하나님이 아벨의 제사를 받으셨어요. Đức Chúa Trời đã nhận tế lễ của Abel à? 여러분이 볼 때는 어떤 소산물이 더 풍성해 보입니까? Trong mắt mọi người thì nhìn tế lễ nào trông phong phú, đẹp mắt hơn à? 농사 지으려면 얼마나 힘들어요. Làm nông vất vả biết bao à? 농부가 얼마나 고생해야 Người nông 됩니까? dân phải vất vả, chịu khổ biết bao à? 근데 양은요, Nhưng mà chiên 하나님이 키워주시는 거예요. là Đức Chúa Trời nuôi dưỡng cho à? 그리고 이 양 새끼를 죽여서 피를 내놓으니까 얼마나 끔찍해요. Và cái việc mà giết trên con máu đổ ra linh láng như vậy nhìn trông ghê biết bao ạ. 예, 보기가 싫습니다. Nhìn không có thích mắt, đúng không ạ? Không có đẹp mắt à? 그런데 하나님이 이렇게 말씀하셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã phán như thế này à? 여호와께서 아벨과 그 제물은 연락하셨으나 가인과 그 제물은 연락하지 아니하신지라. Đức Giê-hô-va đoái đến Abel và lễ vật của ông, nhưng Ngài không đoái đến Cain và lễ vật của ông. 어떤 사람은 이렇게 해석합니다. Có người thì phân tích như thế này ạ. 야, 아벨은요 전심으로 제사를 지냈고 가인은 정성이 부족했다. Đó là bởi vì Abel đã thành tâm thành ý dâng lên Đức Chúa Trời đến Đức Chúa Trời mới nhận, còn Cain là thiếu thành tâm nên mới vậy. 그래서 우리는 정성을 들여서 하나님께 제사 지내야 Bởi vậy 됩니다. nên chúng ta phải dâng lễ lên Đức Chúa Trời một cách thành tâm. 교회에 나올 때도 마음을 들여서 나오고 Khi mà đến hội thánh thì mình cũng phải dâng tấm lòng của mình hết lên. 모든 것을 마음을 들여서 해야 됩니다. Mình làm mọi việc mình phải dâng thành tâm của mình lên. 틀렸습니다. Sai rồi à? 그게 아닙니다. Không phải là vậy à? 이 농사 짓는데 정성이 없었겠어요? Trong cái việc mà làm nông liệu rằng lại không có thành tâm à? 농사 짓는 게 훨씬 힘든 거예요. Cái việc mà làm nông trồng cấy nó còn vất vả hơn rất nhiều à? 이 가인의 제물에는 Ở trong lễ vật của Cain 사람의 의가 들어가 있습니다. nó có sự công chính của con người ở trong đó. 열심과 노력과 정성이 들어가 있는 거예요. Nó có sự chăm chỉ nỗ lực và lòng thành của con người ở trong đấy à? 그런데 양은 Nhưng mà chiên 하나님이 길러주신 거예요. là Đức Chúa Trời đã nuôi cho à? 여기 하나님의 의가 들어가 있습니다. Ở trong này, ở trong lễ vật này thì có sự công chính của Đức Chúa Trời à? 하나님의 의를 힘입어서 하나님께 나아간 거예요. Và dựa vào sự công chính của Đức Chúa Trời mà đến với Đức Chúa Trời à? 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. Vì chính huyết là sinh mạng nên mới chuộc tội được. 이 양은요 예수님을 가리키는 겁니다. Con chiên này chỉ về Đức Chúa Giêsu à? 이 성경에 보면 Ở trong Kinh Thánh 양털과 배실로 섞어 짠 것을 입지 말지니라. có nói là đừng mặc vải dệt bằng vải gai pha lẫn lông chiên. 양털은 하나님이 주시는 거예요. Lông chiên là cái mà Đức Chúa Trời cho à? 배실은 사람이 짠 옷이죠. Còn vải gai là 실이죠. áo do con người dệt đúng không ạ?
네? 그러니까 이거 둘이 섞지 말라는 거예요. Chúa nói là hai cái này đừng pha trộn với nhau à? 여기에 복음의 내용이 들어가 있는 Ở trong này 겁니다. có chứa đựng nội dung của tin lành à? 하나님의 공로와 사람의 공로가 합쳐지지 않는다는 거예요. Tức là công lao của con người với công lao của Đức Chúa Trời không có thể pha lẫn với nhau à? 구원은 내 힘으로 받는 게 아닙니다. Sự cứu rỗi không phải là mình nhận bằng sức của mình à? 사람은 자꾸 뭘 하려고 그래요. Con người cứ cố làm cái gì đó 그래서- bằng sức của mình à? 믿음으로 구원받는다 그러면 뭔가 부족해. Nên khi mà nói rằng nhận được sự cứu rỗi bằng đức tin thì bản thân người đó cứ cảm thấy thiếu cái gì à? 뭔가 느낌이 안 오는 거예요. Cảm giác là chưa đến, cảm thấy thỏa. 내가 좀 뭘 해야지 될 것 같은데. Cảm giác như là mình phải làm cái gì đó à? 아, 그렇지 않습니다. Không phải vậy à? 이게 히브리서 11장에 보면은 Ở trong sách Hebrew đoạn 11 à? 이 내용이 이렇게 나오는데요. Có nói đến nội dung này à? 히브리서 11장 한번 찾아보세요. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 11 à? 왜 하나님이 아벨의 제사를 받으셨는지 Ở trong này có nói đến lý do tại sao Đức Chúa Trời lại nhận lễ vật của A-bên ạ. 11장 4절입니다. Đoạn 11 câu 4 à? 믿음으로 아벨은 가인보다 더 나은 제사를 하나님께 드림으로 의로운 자라 하시는 증거를 얻었으니 하나님이 그 예물에 대하여 증거하심이라. Bởi đức tin, A-bên đã dâng cho Đức Chúa Trời một sinh tế tốt hơn Cain và ông được chứng nhận là công chính khi Đức Chúa Trời chấp nhận lễ vật ấy. 여기 중요한 단어가 믿음으로입니다. Ở trong câu này cái từ quan trọng đó là bởi đức tin à? 네. 아벨은 믿음대로 제사 지낸 거예요. A-bên đã dâng tế lễ bằng đức tin à? 이 로마서 10장에 보면 Ở trong sách Roma đoạn 10 à? 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. Như vậy đức tin đến từ những điều người ta nghe, mà người ta nghe là khi lời của Đấng Christ được rao giảng. 믿음은 어디서 생기냐면 Đức tin hình thành từ đâu ạ? 예, 하나님의 말씀을 들을 때 생기는 거예요. Được hình thành từ khi mình nghe lời của Đức Chúa Trời ạ. 이 성경에는 정확한 믿음뿐만 아니라 잘못된 믿음도 나와요. Ở trong sách Kinh Thánh có nói đến đức tin chính xác và cũng có nói đến đức tin sai lầm ạ. 성경을 잘못 배우면 잘못된 믿음을 갖게 됩니다. Nếu như mà mình học sách Kinh Thánh sai thì mình sẽ mang theo đức tin sai lầm ạ. 우리 목요일 날 거진 예수에 대해서도 배웠잖아요. Ngày hôm thứ Tư chúng ta cũng đã học về Đấng Christ Giêsu giả đúng không ạ? 성경을 잘못 배우니까는 Vì là học sách Kinh Thánh sai ạ. 잘못된 뭐 사람을 쫓아가잖아요. Học sai cách nên là đi theo người sai trái đúng không ạ? 잘못된 믿음이 생긴 거예요. Mang theo cái đức tin sai trái à? 성경을 통해서 그 정확한 것을 들음으로 믿음이 생기는 겁니다. Mình hình thành đức tin khi mà mình nghe lời Kinh Thánh một cách chính xác ạ. 예. 그래서 믿음으로 가는 거예요. Bởi vậy nên ạ, thiên đàng là nơi mà mình lên bởi đức tin ạ. 예, 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Vì 그러므로 chúng ta tin 사람이 rằng 의롭다 một người 하심을 được 얻는 xưng công 것은 chính bởi đức tin, 율법의 행위에 chứ không 있지 phải bởi 않고 việc làm theo 믿음으로 luật 되는 pháp. 줄 우리가 인정하노라. 행위에 있지 않다라는 게 계속 Ở 강조하잖아요. trong này liên tục nhắc lại cái việc là không phải là bởi việc làm ạ. 사람이 모르니까 잘 몰라요. Bởi con người không biết rõ à? 계속 뭔가 하려고 그래. Cứ cố để làm cái gì đấy à? 너희가 성령을 받은 것은 율법의 행위로냐 듣고 믿음으로냐. Tôi chỉ muốn con xin phép đọc lại. Tôi chỉ muốn anh em cho tôi biết điều này, anh em đã nhận lãnh Thánh Linh là nhờ vào công việc của luật pháp hay là bởi nghe và tin. 예, 구원받을 때 성령이 우리 안에 들어와요. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì Thánh Linh đi vào trong chúng ta. 보이지 않고 느껴지지 않지만 Mặc dù chúng ta không thấy và không cảm nhận được, 하나님 말씀에는 성령님이 들어오신다고 했어요. nhưng lời của Đức Trời đã nói rằng Thánh Linh đi vào trong chúng ta. 구원받았다는 거예요. 성령이 là- 들어왔다는 거예요. Đó là nghĩa là chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ. I것은- Việc Thánh Linh đi vào trong mình ạ. 믿음으로 되는 겁니다. Bởi vậy nên đi lên thiên đàng là bởi đức tin ạ. 예, 요한복음 3장 18절도 Ở trong Giăng đoạn 3 câu 18 à. 저를 믿는 자는 심판을 받지 아니하는 것이요. Ai tin con thì không bị kết án đâu. 예, 믿음이 심판을 면하게 하는 겁니다. Đức tin là mình được miễn phán xét à. 믿음에는 대상과 내용이 있어요. Ở trong đức tin thì có đối tượng và nội dung à. 가로되 주 예수를 믿으라. Hai ông trả lời, hãy tin Chúa là Đức Chúa Giêsu 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라. thì ông và cả gia đình ông sẽ được cứu. 마가복음 1장 15절에는 Ở trong sách Mác đoạn 1 câu 15 có nói à. 회개하고 복음을 믿으라 이랬잖아요. Ở đây đã nói rằng là hãy ăn năn và tin nhận tin lành à. 우리가 믿는 믿음의 대상이 누구냐면 예수 그리스도입니다. Đối tượng mà chúng ta tin ở đây là Đấng Christ Giêsu à. 우리가 예수님을 믿는 거예요. Chúng ta tin là tin Đức Chúa Giêsu à. 그리고 뭘 믿습니까? Nếu vậy thì mình tin gì à? 예수님이 살아계셨다는 걸 믿는 거예요. Mình 뭘 tin 믿는 nội 거예요? dung là Đức Chúa Giêsu tồn tại à? 복음을 믿는 거예요.
Là mình tin lành à? 복음은 기쁜 소식이죠. Tin lành là tin tức tốt lành đúng không ạ? 예수님이 나를 위해서 나를 사랑하셔서 해주신 일을 믿는 거예요. Mình tin ở đây là việc Đức Chúa Giêsu yêu thương mình và tha tội cho mình à? 십자가에 달리셔서 우리의 모든 죄를 사해 주셨다는 사실을 믿는 겁니다. Mình tin vào sự thật là Chúa đã xóa hết mọi tội lỗi của chúng ta ở trên thập tự giá. 그리고 히브리서 11장 4절에 또 중요한 단어가 예물이라는 단어예요. Và ở trong câu 11, đoạn 11 câu 4 có nói đến một từ quan trọng nữa, đó là lễ vật à? 그 예물에 대하여 증거하심이라. Chấp nhận lễ vật ấy. 예. 예물이 중요한 겁니다. Quan trọng là lễ vật à? 재물을 힘입어서 하나님과 소통한 거예요, 아벨은. Tức là Aben đã giao thiệp với Đức Chúa Trời bằng lễ vật à? 아벨은요, 하나님께 나아가는 길을 알고 있었던 겁니다. Aben đã biết cái con đường đi đến với Đức Chúa Trời à? 어떻게 알았을까요? Làm thế nào mà Aben lại biết điều này à? 아담과 하와한테 들었죠. Đã nghe từ Adam và Eva. 어떻게 아담과 하와, 아버지의 죄가 하나님께 용서가 됐는지 들었을 거예요. Có lẽ rằng Aben đã nghe từ cha và biết được rằng làm thế nào để tội lỗi được tha và đến được với Đức Chúa Trời 아담과 ạ. 하와가 서랍 그 옷장에서 가죽 옷을 다 꺼내면서 Adam và Eva mở trong tủ ra cái áo da thú à? 이게 하나님이 우리에게 만들어 주신 옷이란다. Đây là áo mà Đức Chúa Trời đã làm ra cho chúng ta. 우리가 이 수치를 가리려고 네, 무화과나무 잎으로 옷을 만들었지. Mặc dù chúng ta đã lấy lá vả để làm khố che đi sự xấu hổ của bản thân, 근데 그것은 우리의 수치를 가릴 수 없었다. nhưng mà cái đó nó không che đi được sự xấu hổ của chúng 그래서 ta. 하나님은 우리에게 가죽 옷을 만들어 주셨지. Nên Đức Chúa Trời đã làm cho chúng ta áo bằng da 이 thú. 가죽 옷은 우리의 수치를 완전히 가려 Và 주었다. áo bằng da thú này đã hoàn toàn che đi sự xấu hổ của chúng ta. 이 가죽 옷을 만들어 주시기 위해서 짐승이 희생됐지. Và để làm ra áo da thú này đã có động vật phải hy sinh. 그때 피를 보고 너무나 놀랐단다. Và lúc đó khi mà nhìn thấy huyết đó ta đã rất kinh ngạc 하나님은 짐승을 죽여서 Đức Chúa Trời 우리의 đã giết động 죄를 vật. 가려 주셨어. và che đi tội của chúng ta. 그걸 다 얘기해 준 거예요. Có lẽ họ đã nói hết điều này 그래서 cho con cái 아담은 ạ. 아벨은 거기서 깨달은 겁니다. Và từ đó mà Aben nhận biết được 하나님께 나아가는 길은 그것이구나. con đường để đến với Đức Chúa Trời là như thế này. 피를 통해서 나아가는 거구나. Đến với Đức Chúa Trời thông qua huyết. 네, 피 흘림이 없은즉 죄사함이 없느니라. Không có đổ huyết thì không có sự tha thứ. 피를 통해서 나아갈 수 있다는 걸 깨달은 거예요. Aben nhận biết được rằng nhờ huyết mà có thể đến với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 피의 제사를 지낸 겁니다. Vì thế nên Aben đã dâng lễ vật bằng huyết ạ. 그런데 이 가인은요, Nhưng mà Cain 듣기는 들었어요. nghe thì cũng có nghe 네? 근데 별로 관심이 없었던 nhưng mà 거예요. không quan tâm mấy ạ. 그러니까 그 핵심을 깨닫지 Nên 못한 không 거예요. nhận biết được trọng tâm à. 저도 알아요. Thì con cũng biết rồi. 하나님이 가죽을 만들어 주셨잖아요. Đức Chúa Trời đã làm áo da thú mà. 한두 번 들어요. Có phải con nghe 1-2 lần đâu. 그렇게 했었던 거예요. Có lẽ rằng Cain đã nói vậy à? 이게 딱 정확히 깨닫지 못하니까 Bởi vì Cain không nhận biết chính xác à? 그게 마음속에 그 진리를 발견하지 못했어요. Nên Cain đã không nhận biết được chân lý ở trong 그래서 tấm lòng. 자기 생각과 자기 방식대로 하나님께 나아가려 한 거예요. Nên là Cain cứ cố đến với Đức Chúa Trời bằng phương thức và suy nghĩ của mình ạ. 지금도 성경과 상관없이 Bây giờ cũng có những người 하나님께 나아가려고 하는 사람이 얼마나 많습니까? đến với Đức Chúa Trời mà không liên quan gì với Kinh Thánh à? 예? 성경 잘 몰라요. Họ không biết rõ Kinh Thánh à? 구약 성경 찾겠습니다 하는데 Khi mà nói rằng chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh 신약 Cựu Ước 성경 à? 뒤져요. Nói là tìm sách Kinh Thánh Cựu Ước nhưng mà lại quay ra lật sách Tân Ước 교회를 à? 10년, 20년 다녔는데도 Trong khi mà đi hội thánh 10 năm, 20 năm rồi à? 성경을 잘 몰라요. Không biết rõ về Kinh 그런데 Thánh à? 어떻게 정확한 믿음을 가질 수 Thế 있겠어요? thì làm sao mà biết chính xác về con đường đi lên thiên đàng à? 가인이 많이 배웠지만 Cain mặc dù đã học nhiều 아담에게 많이 들었지만 mặc dù đã nghe nhiều từ từ Adam 깨닫지 못한 겁니다. nhưng mà lại không nhận biết được 그런 사람이 많아요. Có nhiều người như vậy 자, 여기 선한 사람이 있고 악한 사람이 서 Như 있습니다. ở đây có một người thiện và một người ác 이 두 사람이 강을 건너려고 하는데 Hai người này thì định đi qua sông 자, 이 사람은 아주 선한 사람이죠. Người này là một người rất hiền lành 하나님을 믿는 사람이에요. Là một người tin Đức Chúa Trời 이 날도 새벽기도 하고 나왔어요. Và ngày hôm đó là ngày mà người này cũng đi ra để cầu nguyện vào lúc sáng sớm 하나님, 제가 강을 잘 건널 것을 믿습니다. Đức Chúa Trời ơi, con tin chắc là con có thể bước qua sông một cách an toàn. 믿음이 대단해요. Đức tin của người này rất tuyệt vời 근데 얼음의 두께가 Nhưng mà độ dày của lớp băng lúc đấy 5cm밖에 안 되는 chỉ có 거예요. 5 cm thôi 야, 이거 무너질 수도 있는데. Cái này nó có thể bị rớt xuống 그래도 이 사람은 당당해요. Nhưng mà người này vẫn đường đường chính chính 자신 있어요. Có tự tin 내가 뭐 나쁜 짓 하고 살지도 않았는데 Mình có sống làm việc xấu bao giờ đâu. 하나님이 지켜주시지. Đức Trời sẽ bảo vệ mình thôi. 믿습니다. Tôi tin. 그리고 건넙니다. Rồi sau đó bước qua sông 어떻게 돼요?
Rồi sau đó như thế nào ạ? 깨지는 거예요. Băng bị vỡ ra. 믿음은 대단해. Đức tin thì tuyệt vời ạ. 그런데 대상이 잘못됐어요. Nhưng mà đối tượng thì lại sai ạ. 믿을 수 없는 것을 믿으면 안 되는 것을 믿었잖아요. Người này lại tin vào cái không thể tin ạ. 그래서 깨지는 거예요. Nên là nó mới bị vỡ băng ạ. 자, 또 하나의 사람. Có một người nữa ạ. 이 사람은 깡패예요. Người này là côn đồ ạ. 나쁜 짓을 많이 했습니다. Làm rất nhiều chuyện xấu ạ. 하나님도 안 믿어요. Mà không tin Đức Chúa Trời ạ. 교회 다녀본 적도 없어요. Chưa bao giờ đi hội thánh ạ. 그래서 항상 벌 받을까봐 덜덜덜덜. Nên lúc nào cũng run cầm cập vì sợ bị trời phạt ạ. 이렇게 강을 건너야 되는데 Lúc này người này phải đi qua sông băng ạ. 또 자신이 없는 거예요. Nhưng mà người này không tự tin ạ. 하나님께 벌 받는 거 아니야 이거? Đi qua đây có phải là trời phạt mình không? 근데 이때 얼음의 두께가 30cm Nhưng mà 얼었어요. lúc này ạ, độ dày của lớp băng là 30 cm ạ. 아무리 뛰어도 깨지지 않습니다. Và cho dù có chạy nhảy như thế nào trên này đi nữa thì nó cũng không vỡ ạ. 근데 무섭고 떨리고 믿음도 없고 Nhưng mà người này trước khi đi qua ạ thì vẫn sợ, vẫn không có đức tin và run cầm cập ạ. Run cầm cập ạ. 네. 그런데 Thế nhưng ạ, 깨져요 안 깨져요? lớp băng có vỡ không ạ? 안 깨집니다. 절대 안 깨지죠. Tuyệt đối không vỡ ạ. 우리가 믿는 거는 Điều mà chúng ta tin ạ, 내 마음 상태를 믿는 게 không phải là 아니에요. chúng ta tin vào trạng thái tấm lòng của mình ạ. 예수님이 하신 일을 믿는 거예요. Mà mình tin, ở đây là tin vào việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm ạ. 자꾸 사람은 자기 자신을 바라봐요. Con người thì cứ nhìn vào bản thân mình ạ. 내가 죄가 많은데, Mình nhiều tội mà, 내가 믿음이 적은데, đức tin mình ít mà. 내가 한 일이 없는데 Mình đâu có việc gì mình làm được đâu. 갈 수 있어? 갈 수 있어? Mình có thể lên không ta? 그게 아니라니까요. Không phải là vậy ạ. 그 예물에 대하여 증거하는 것이로다. Ở đây con đã nói là chấp nhận lễ vật ấy à? 재물을 Lễ vật ạ. 힘입어서 가는 거예요. Mình dựa vào lễ vật mà lên ạ. 예수님을 힘입어서 가는 거예요. Mình dựa vào Đức Chúa Giêsu mà lên ạ. 예. 우리 힘으로 가는 게 아니에요. Không phải là chúng ta lên thiên đàng bằng sức của mình đâu ạ. 자, 이것도 설명을 드려볼게요. Thầy cũng sẽ giải thích điều này nữa. 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니이다. Sự sống đời đời là nhận biết Cha là Đức Chúa Trời duy nhất và chân thật, cùng Đức Chúa Giêsu Christ là đấng Cha đã sai đến. 예, 여기는 아는 거라고 그랬잖아요. Ở trong này có nói là nhận biết đúng không ạ? 우리 계속 말씀드린 게 믿음에 대해서 말씀드렸는데 Nhưng điều mà thầy luôn chia sẻ với mọi người đó là về đức tin à? 여기는 아는 것이라고 그랬습니다. Ở đây là nói là việc nhận biết à? 사실은 Thực tế à? 믿음은 Đức tin à? 정확하게 알면 정확하게 믿어지는 거예요. Nếu như khi mình biết chính xác thì mình sẽ tin một cách chính xác à? 모르는 것을 믿을 수는 없고요. Còn mình không thể tin vào điều mà mình không biết à? 알면은 믿어진다고요. Mình biết rồi thì mình mới tin à? 여기 자동차에 사이드 미러가 있습니다. Như ở xe hơi thì có gương chiếu hậu ạ. 이 기차에도 있을까요? Nhưng mà liệu rằng ở trên tàu hỏa có gương chiếu hậu không ạ? 기차에 이게 있을까요? Mọi người nghĩ rằng trên tàu hỏa có gương chiếu hậu không ạ? 네, 있어요? Có không ạ? 우리 짱 Cha nghĩ là có không ạ? 있어요, 없어요? Có không ạ? 험 Không 없죠? ạ? Không có ạ? 확실해요? Chắc chắn không ạ? 100만 동 걸을까요? Cược 1 triệu không ạ? 100만 동 내기 할까요? Cược cá không? 자신 없죠. Không tự tin đúng không ạ? 근데 아마 확실하게 알고 있으면 Nhưng có lẽ nếu như mà mình biết chính xác ạ 하시죠. 그러면 하시죠. thì mình sẽ cược luôn ạ, mình sẽ cá luôn ạ. 그러겠죠. Đúng không ạ? 자, 여기 보면은 있죠? Nhìn ở đây chúng ta có thể thấy là có đúng không ạ? 있잖아요. Có đây ạ. 네, 있습니다. Có đây ạ. 네, 있어요. Có đây ạ. 자, 있습니까 없습니까? Có hay không ạ? 있죠. Có ạ. 있잖아. Có đây thầy ạ. 이제는 있는 거 확인하니까 Bây giờ sau khi xác nhận là nó có rồi 확실해지잖아요. thì bây giờ chắc chắn rồi đúng không ạ? 진짜 있구나. Hóa ra là có. 이제 믿음이 생기는 거예요. Bây giờ mới hình thành niềm tin à? 진짜 있다. Thực sự là nó có này. 나중에 누가 물어보면 어떻게 하겠어요? Rồi sau này ai đó hỏi mình thì mình sẽ trả lời nào ạ? 야, 있어. Có đây. 내가 봤어. Tôi thấy rồi. 내기 할래? Cược không? 100만 동 내기 할까? Cược triệu không? 확신이 생기잖아요. Có niềm tin chắc chắn đúng không ạ? 그러니까 믿음은 뭐 특별한 게 아니에요. Đức tin không phải là cái điều gì đặc biệt quá. 자기가 만들어내는 것도 아니고 Cũng không phải là do bản thân làm ra. 확인하면 Nếu 그냥 như mà mình xác 믿어져요. nhận thì mình sẽ tin ạ. 네. 믿음은 뭐 이렇게 특별한 게 아니에요. Đức tin ạ, không phải là cái gì đặc biệt à? 그런데 여기에 Thế nhưng mà ở đây 곧 유일하신 참 하나님과 có nói là Đức Trời là đấng duy nhất và chân thật ạ. 하나님이 살아계신 걸 믿어야 됩니다. Mình phải tin vào sự tồn tại của Đức Trời trước tiên đã. 그런데 여기 유일하신 참 하나님이라고 그랬잖아요. Ở đây có nói là Đức Trời duy nhất và chân thật ạ. 예. 하나님이 계신 것은 믿는데 Mình tin vào sự tồn tại của Đức Trời rồi. 예, 어떤 사람은 Có người ạ, 부처님도 믿고 nhưng mà lại còn tin thêm cả Phật 까오다이도 nữa, 믿고 tin cả Cao Đài nữa. 다 믿어 다. Tin hết à?
그건 하나님을 제대로 믿는 게 Cái 아니에요. đó không phải là tin Đức Chúa Trời một cách hẳn hoi à. 창조주는 한 분이십니다. Đấng sáng tạo là một đấng thôi à. 네? 그분을 믿는 거예요. 그분이 참된 신입니다. Mình tin đấng đó và đấng đó mới là thần thực sự à. 너를 만드신 이가 하나가 아니시냐? 하나님 말씀하셨어요. Đức Chúa Trời đã nói rằng chẳng phải đấng tạo ra con chỉ có một hay sao? 진짜 신을 믿어야 되는 거예요. Mình phải tin vào thần thực sự à. 우리 아버지도 아버지고 옆집 아저씨도 아버지고 Cha của mình cũng là cha của mình, mà chú hàng xóm cũng là cha của mình. 아버지 많으면 좋잖아요. Có nhiều cha thì tốt đúng không ạ? 좋아요? Thích không ạ? 네? 잘못된 거죠. Như vậy là sai à? 아버지는 한 분이죠. Cha ruột, cha đẻ chỉ có một người thôi à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 이게 돼야 되는데 Mình phải tin điều này ạ. Đức Chúa Trời là duy nhất và chân thật ạ. 이게 돼야지 구원받을 수 있어요. Phải như thế này thì mới nhận được sự cứu rỗi à? 야, 하나님이 참된 신이구나. 유일한 신이구나. À, Đức Chúa Trời là đấng duy nhất và chân thật. 야, 이 세상에 신이 얼마나 많습니까? Ở trên đời này có biết bao nhiêu thần à? 네? 야, 이게 다 신이 아니구나. Nhưng mà hóa ra là không phải là thần. 그게 분별이 된다니까요. Mình phân biệt được điều đấy à? 하나님만이 참된 신이다. Khi mình nhận biết Đức Chúa Trời là thần thực sự và chân thật thì mình sẽ nhận biết được điều đó à? 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Các ngươi sẽ biết chân lý và chân lý sẽ giải phóng các ngươi. 진리가 무엇입니까? Chân lý là gì ạ? 아버지의 말씀은 진리니이다. Lời của cha là chân lý. 예. 하나님의 말씀을 통해서 진리를 얻을 수 있는 거예요. Thông qua lời của Đức Chúa Trời mà chúng ta có thể nhận được chân lý à? 그래서 영생은 성경에서 얻는 겁니다. Vì vậy nên ạ, sự sống đời đời là mình nhận qua sách Kinh Thánh ạ. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 Các 이 ngươi 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời, chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 성경을 통해서 Thông qua sách Kinh Thánh ạ, 구원받는 거예요. mà mình nhận được sự cứu rỗi à? 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니오 Anh em đã được tái sinh không phải bởi hạt giống dễ hư hoại, 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. nhưng bởi hạt giống không hề hư hoại, đó là lời hằng sống và bền vững của Đức Chúa Trời. 거듭났다는 건 구원받았다는 Cái việc 거죠. được sinh lại, được tái sinh có nghĩa là nhận được sự cứu rỗi à? 그래서 구원받는데 5대 원칙이 있습니다. Trong việc nhận được sự cứu rỗi thì có 5 nguyên tắc của sự cứu rỗi à? 오직 성경에서 영생받는 겁니다. Đó là chỉ nhận được sự sống đời đời trong Kinh Thánh à? 하나님의 능력으로 되는 겁니다. Là chỉ bằng quyền năng của Đức Chúa Trời à? 예수 그리스도 안에서 이루어지는 겁니다. Và được hoàn tất chỉ trong đấng Christ Giêsu à? 오직 은혜로, Và chỉ bởi ân điển 오직 믿음으로 받는 게 구원이에요. và chỉ bởi đức tin à? Đó là việc nhận sự cứu rỗi à? 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 오직 성경에서 Các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời, chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 사람으로는 할 수 없으되 하나님으로는 다 할 수 있느니라. Loài người không thể làm được điều này, nhưng Đức Chúa Trời làm được mọi sự. 오직 하나님의 능력으로. Chỉ bằng quyền năng của Đức Chúa Trời à? 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 주신 일이 없느니라. Chẳng có sự cứu rỗi trong đấng nào khác, vì ở dưới trời chẳng có danh nào khác ban cho loài người để chúng ta nhờ đó mà được cứu. 오직 예수님을 통해서요. Chỉ là thông qua đấng Christ Giêsu thôi ạ. 오직 은혜로. Chỉ bởi ân điển à? 우리의 행위대로 하심이 아니요. Không phải do việc làm của chúng ta, 우리에게 주신 은혜대로 하심이라. mà bởi ân điển à? 네, 은혜대로 하는 겁니다. Là bởi ân điển à? 행위에서 난 것이 아니요 믿음으로 말미암는 줄을 우리가 아는 거로. Ở đây đã nói là bởi đức tin ạ, không bởi công việc của luật pháp ạ. 네, 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 네, 행위가 아닙니다. Không phải bởi việc làm ạ. 성경에서 계속 믿음을 강조하고 Sách Kinh 있습니다. Thánh luôn liên tục nhấn mạnh về đức tin ạ. 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. Vì tình yêu thương của đấng Christ cảm động chúng tôi. 네, 우리가 생각건대 Chúng ta chỉ suy nghĩ ạ. 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 Chúng tôi nghĩ rằng nếu một người đã chết vì mọi người 모든 사람이 죽은 것이라. thì mọi người đều đã chết. 예수님은 우리를 대신해서 대표해서 죽으신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã đại diện chết thay cho chúng ta. 한 사람의 순종치 아니함으로 많은 사람이 죄인 된 것 같이 한 사람의 순종하심으로 많은 사람이 의인이 되리라. Vì bởi sự không vâng phục của một người mà nhiều người trở thành tội nhân, thì cũng vậy, bởi sự vâng phục của một người mà nhiều người sẽ trở nên công chính. 네, 아담 한 사람 때문에 Bởi một người là Adam à, 우리가 죄인으로 태어난 mà chúng 거예요. ta đã sinh ra là tội nhân à. 모든 세상 사람이 Tất cả mọi người trong thế gian à, 죄인이 됐습니다. đã trở thành tội nhân à. 그러니까 한 사람의 실수기 때문에 Vì sai sót của một người à, 그 잘못을 예수님 한 사람이 고쳐주신 거예요. mà cũng bởi một người là Đức Chúa Giêsu đã sửa lỗi sai đó à. 그 문제의 원인이 아담에게 있다 이거예요. Nguyên nhân của vấn đề này nằm ở Adam à. 그러니까 그 원인을 예수님이 고쳐주신 겁니다. Và Đức Chúa Giêsu đã đến để giải quyết nguyên nhân này à. 이걸 대표성의 원리라고 그러죠. Đây là nguyên lý đại biểu, đại diện đúng không ạ?
지금도 한 사람의 실수가 많은 사람에게 많은 사람의 생명을 앗아갈 수 있어요. Bây giờ bởi sai sót của một người cũng có thể làm mất đi sinh mạng của nhiều người à. 예, 비행기를 운전하는 기장이 Ví dụ như là phi cơ trưởng của một chiếc máy bay à, 수백 명을 태우고 있습니다. đang chở hàng trăm người à. 그런데 잘못하면 Nhưng mà nếu như người này di chuyển lái máy bay không chính xác à, 수백 명이 죽는 거예요. có thể khiến cho hàng trăm người chết à. 반대로도 있죠. 반대. Nhưng mà cũng có trường hợp ngược lại à, 한 사람의 희생으로 bởi sự hy sinh của một người à, 많은 사람을 살린 mà 그런 có 경우도 thể 있어요. cứu được sống được nhiều người à. 그 유럽에 Ở bên châu Âu à, 실제 있었던 일입니다. đây là câu chuyện có thật à. 양을 치는 목동이 있었는데 Có một người chăn chiên ở ngoài đồng à, 양을 치다가 đang lúc chăn chiên à, 선로, 기차 선로가 끊어진 것을 발견했어요. đã thấy phát hiện cái đường ray sắt nó bị đứt ra. 야, 이거 기차 지나가면 큰일 나겠다. Và người này biết được rằng nếu như mà tàu hỏa chạy qua đây thì sẽ lớn chuyện à. 근데 마침 저기서 열차가 오고 있는 거예요. Nhưng mà nhìn từ đằng xa thì lại thấy một chiếc tàu hỏa đang chạy về phía này à. 야, 이 선로가 끊어졌는데 Mà trong khi là cái đường ray sắt này nó đã bị đứt à. 이거 알려주지 않으면 nếu như 기차 không cho 탄 biết, 사람들 다 죽는 거예요. nếu không cho biết thì tất cả những người đi tàu hỏa sẽ chết à. 그래가지고 막 그 기차를 향해서 달려가가지고 Nên là người này liên tục chạy đến gần chiếc tàu 손을 hỏa 흔드는 겁니다. và liên tục lắc tay, 오지 마세요, 오지 마세요. đừng đến à. 아, 근데 말을 안 듣는 거예요. Nhưng mà cái người tàu hỏa thì không biết và cứ chạy à. 기관사는 뭐 모르죠. Người 어떤 tàu 일이 hỏa thì không biết 벌어졌는지. có chuyện gì xảy ra. 그래서 막 경적을 울립니다. 빵빵. Nên là cứ thổi còi liên tục à. 그래도 안 비켜. Nhưng mà cái người kia vẫn không tránh ra. 기차를 급하게 멈출 수가 없기 때문에 Và vì tàu hỏa không có thể nào mà đột ngột dừng lại à. 그냥 그 목동을 치고 지나간 거예요. Nên cứ thế mà đâm qua cái người chăn chiên này à. 이 기관사가 알았습니다. Và rồi lúc này cái người lái tàu biết được một điều à. 무슨 일이 있나 보다. Có vẻ như có chuyện gì đấy. 그래서 열차를 멈췄어요. Nên người này đã dừng tàu hỏa lại à. 알고 보니까 선로가 끊어졌잖아요. Rồi mới phát hiện là cái đường ray sắt nó bị đứt ra. 한 사람이 Bởi sự hy sinh của một người à, 많은 사람을 살린 겁니다. mà đã cứu sống được nhiều người à. 그 대표성이에요. Đó chính là tính đại biểu à, đại diện à. 예수님 한 사람이 우리 모든 죄를 다 짊어지신 Bởi 거예요. một Đức Chúa Giêsu mà mọi tội lỗi của chúng ta đã được cất bỏ à. 예, 우리 갈라디아서 한번 Chúng 보세요. ta cùng mở sách Galatia. 갈라디아서 Galatia. 갈라디아서 Galatia. 13절입니다. Biết chăng 3장 13절. Đoạn 3 câu 13. 3장 13절입니다. Galatia đoạn 3 câu 13. 그리스도께서 우리를 위하여 저주를 받은 바 되사 율법의 저주에서 우리를 속량하셨으니 기록된 바 나무에 달린 자마다 저주 아래 있는 자라 하였습니다. Đấng Christ đã chuộc chúng ta khỏi sự rủa xả của luật pháp khi Ngài chịu rủa xả thế cho chúng ta, vì có lời chép đáng rủa thay cho kẻ bị treo trên cây gỗ. 예, 예수님이 우리를 대신해서 저주를 받으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã chịu rủa xả thay cho chúng ta. 22절. Câu 22. 그러나 성경이 모든 것을 죄 아래에 가두었으니 이는 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 약속을 믿는 자들에게 주려 함이니라. Nhưng Kinh Thánh tuyên bố mọi sự đều bị nhốt dưới quyền lực tội lỗi để bởi đức tin trong Đức Chúa Giêsu Christ, lời hứa được ban cho những kẻ tin. 예, 성경이 Kinh Thánh à? 성경 배우면 우리가 죄인이잖아요, 그죠? Khi mà học Kinh Thánh chúng ta biết mình là tội nhân đúng không ạ? 모든 사람이 Tất cả mọi 죄를 người 범하였으므로 đều đã phạm tội, 하나님의 영광에 이르지 못하였으니 thiếu mất vinh quang của Đức Chúa Trời. 모든 사람 죄인이에요. Tất cả mọi người đều là tội nhân à? 하나님이 그렇게 하셨다는 거예요. Tức là Đức Chúa Trời đã như vậy à? 모든 것을 죄 아래 가두었습니다. Mọi sự đều bị nhốt dưới quyền lực tội lỗi à? 일부러 그렇게 하신 거예요. Cố tình, Đức Chúa Trời cố tình làm như vậy à? 네, 하나님이 죄 다 처리해 주시려고 Để Đức Chúa Trời giải quyết mọi tội lỗi cho chúng ta. 일부러 그렇게 하신 거예요. Nên Đức Chúa Trời cố tình làm vậy à? 어떤 사람 막 억울해해요. Có người thì thấy bảo là oan ức à? 아니 그럼 뭐 거짓말하는 죄도 지옥 가면은 지옥 안 갈 사람이 누구냐? Tội lỗi nói dối mà phải đi xuống địa ngục, thế thì chả có ai là không xuống địa ngục à? 뭐 미워하는 죄도 재면은 뭐 누가 죄를 안 짓냐? Gì mà ghét người ta cũng là tội, thế thì làm gì có ai là không phạm tội? 그래서 나 못 믿겠다. Thế nên tôi không tin được. 그래서 못 믿겠다는 사람 있어요. Cũng có người vì thế mà nói là không tin được à? 말도 안 된다. Phi lý, vô lý. 그 성경을 잘 모르니까 그렇죠. Vì người đó không biết rõ Kinh Thánh nên mới 하나님 vậy à? 일부러 그렇게 하신 거예요. Đức Trời là đấng cố tình làm vậy à? 모든 사람을 죄 아래 가두신 겁니다. Đức Trời đã nói rằng Ngài đã để mọi người bị nhốt dưới quyền lực của tội lỗi à? 그게 가장 쉬운 길이기 때문에 그래요. Vì đó là cái con đường dễ nhất à? 우리가 천국 가는데 그게 가장 쉬운 길이에요. Đó là con đường dễ nhất để chúng ta lên thiên đàng à? 만약에 하나님이 천국 가는 다른 방법을 Nếu Đức 알려주셨다면 Trời cho chúng ta biết phương pháp khác để lên thiên đàng à? 우린 희망이 없습니다. Thì chúng ta sẽ không có
hy vọng gì ạ? 이 천국 가는 어떤 조건, 어떤 방법이 따로 있었다면은 Nếu như mà để lên thiên đàng cần có một cái điều kiện hay là cái gì đó đi kèm 그 자신 있습니까? thì liệu rằng chúng ta có khả năng không ạ? 어렵다니까요. Khó đấy ạ. 아담은 선악과를 먹지 말라는 그 말씀도 지키지 못했어요. Chỉ riêng cái việc Adam đã không vâng phục được cái lời là không ăn trái cây biết điều thiện và điều ác rồi ạ. 그 완전한 사람이 Thì làm sao hoàn toàn là một con người như mình? 하나님과 직접 교제하던 그 사람이. Cái người mà đã từng trực tiếp thông công nói chuyện với đồi trời 근데 ạ. 우리가 시험 봐서 còn không 천국에 làm được 간다고 ạ. 한다면 Nếu như vậy mà chúng ta cũng phải vượt qua thử thách mà mới 저는 được lên 자신 thiên đàng 없습니다. thì cá nhân thầy cũng không có tự tin ạ. 그거 어떻게 통과해요? Làm sao mà vượt qua được thử thách ạ? 하나님은 사람이 얼마나 약한지 아시니까 Đồi trời biết rõ con người yếu đuối như thế nào ạ. 다 죄인으로 만들어 버리신 Nên 거예요. đồi trời đã làm mọi người thành tội nhân hết luôn ạ. 왜? Tại vì sao ạ? 어차피 예수님이 그 죄를 다 옮기실 거기 Tại vì 때문에 đằng nào đồi trời cũng chuyển hết mọi tội lỗi đó qua Đức Chúa Giêsu rồi ạ. 가장 쉬운 길을 알려주신 Nên 거예요. Ngài cho biết con đường dễ nhất ạ. 그게 믿음으로 가는 길입니다. Đó là con đường đi lên bởi đức tin ạ. 왜 한 사람이 죽었는데 모든 사람의 죄가 사해집니까? Tại vì tại sao một người chết mà lại tội lỗi của tất cả mọi người lại được tha ạ? 이 돌무더기가 있죠. Như ở đây có một đống đá ạ. 다이아몬드 하나로 다 바꿀 수 있어요? Một viên kim cương này có thể đổi được hết với đống đá này ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 예수님은 사람이 아니에요. Đức Chúa Giêsu không phải là con người ạ. 모든 죄를 다 짊어질 수 있는 분이에요. Ngài là đấng có thể gánh vác mọi tội lỗi đi ạ. 여기 구더기가 있습니다. Ở đây có một con giòi ạ. 사람 한 사람이랑 바꿀 수 있어요? Có thể nào mà đổi một con giòi với một con người không ạ? 바꿀 수 없죠. Không thể đổi đúng không ạ? 그러면 온 세상 모든 구더기 다 데려오면은 Nếu vậy thì nếu như kéo hết tất cả các con giòi trên thế giới này lại ạ, 어우 징그러워. ghê quá. 바꿀 수 있습니까? Có thể nào mà đổi với một con người không ạ? 구더기를 죽여버리죠. Người ta sẽ giết con giòi luôn đúng 무슨 không ạ? 사람을 바꿉니까? Gì mà đổi với con người ạ? 한 사람의 가치는 Giá trị của một người ạ, 이 수가 많다고 해서 가치가 높아지는 게 아니에요. không phải là vì có nhiều người nên là giá trị gia tăng đâu ạ. 절대 사람의 가치하고 구더기의 가치는 같을 수가 없어요. Giá trị của con người với giá trị của con giòi không thể nào mà ngang bằng với nhau được ạ. 만약에 Nếu như ví dụ ạ, 사람이 수많은 구더기를 위해서 죽어줄 수 있다면 con người có thể chết vì hàng trăm, hàng nghìn, hàng vạn con giòi ạ, 한 마리를 위해서 죽은 거나 수만 마리 위해서 죽은 거나 똑같습니다. thì cái việc mà 사실. người này chết vì một con giòi hay chết vì hàng trăm vạn con giòi cũng giống nhau ạ. 수가 많다고 가치가 높아지는 Không 게 phải vì số nhiều nên là giá trị của nó lên đâu ạ. 사람의 가치에 도달할 수 있는 게 아니에요. Không phải là đạt được, không phải vì nhiều nên là nó đạt lên giá trị bằng con người đâu ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Trời cũng vậy ạ. 많은 사람을 위해서 죽으셨으니까 Vì 그럴 Ngài đã 수 chết vì 있지. nhiều người nên có thể, 그게 아닙니다. không phải vì số nhiều đâu ạ. 그래서 어떤 목사님은 Có mục sư này ạ, 그런 설교를 했습니다. đã thuyết giảng như thế này ạ. 만약 세상에 나 혼자만 살고 있었을지라도 Nếu trên thế gian này chỉ có một mình tôi sống ở đây ạ, 예수님은 나를 위해서 죽어주셨을 거라. thì Đức Chúa Giêsu vẫn sẽ chết vì mình. 그 말이 맞는 거예요. Câu đó là đúng ạ. 사람이 많아서 죽어준 게 아닙니다. Không phải vì nhiều người nên Chúa chết thay cho ạ. 사람이 아무리 많다고 해도 예수님의 가치에 도달할 수가 Cho dù 없어요. có nhiều con người đến mấy thì cái giá trị cũng không thể đạt bằng Đức Chúa Giêsu được ạ. 성경은 Kinh Thánh ạ, 우리 개인을 위해서 주신 책이에요. là cuốn sách dành cho cá nhân chúng ta. 이 모든 말씀은 나에게 해당되는 겁니다. Mọi lời Kinh Thánh này là đều được áp dụng cho chúng ta. 내 이야기로 받는 사람이 구원받을 수 있어요. Người mà nhận đây là câu chuyện của mình ạ thì mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 날 사랑하심. Đấng mà yêu 성경에 thương 써 mình 있네. sẽ được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 하나님이 온 세상을 사랑하신 게 아니고요. Không phải là Đức Trời yêu thương toàn bộ nhân loại 나를 사랑하신 mà 거예요. là chính xác hơn Đức Trời yêu thương mình ạ. 나에게 적용시켜야 됩니다. Mình phải áp dụng vào mình ạ. 왜 이 세상을 만드셨습니까? Tại vì sao 나를 Đức Trời lại làm ra thế gian này ạ? 위해서 만드신 거예요. Ngài làm ra là vì mình ạ. 왜 십자가에 돌아가셨습니까? Tại vì sao Ngài lại qua đời ở trên thập tự giá ạ? 내 죄를 짊어지기 위해서 죽으신 거예요. Là Ngài để gánh vác tội lỗi của mình ạ. 다른 사람 다 없어도요. Cho dù không có những người khác đi nữa ạ, 나 한 사람 건지기 위해서 예수님은 오셨습니다. thì Đức Chúa Giêsu vẫn đến trên thế gian này để cứu vớt mình ạ. 그게 맞는 겁니다. Đó là điều đúng ạ. 그러니까 얼마나 감사합니까? Nên đây là điều cảm tạ biết bao ạ. 그래서 구원받은 사람은요. Bởi vậy nên người đã nhận được sự cứu rỗi ạ 정말 감사한 거예요. sẽ rất cảm tạ. 감사하는 그 사람 구원받은 증거입니다. Người mà có lòng cảm tạ đó là chứng cứ của việc đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 이 성경에 보면은 Ở trong Kinh Thánh ạ. 찬송가가 있죠. Trong 찬송가. những bài thánh ca, 이 찬송은요. thánh ca 구원받은 사람이 자기 그 깨달은 것을 간증하고 거기에 곡을 붙인 거예요.
Thánh ca là những bài do những người đã nhận được sự cứu rỗi bộc bạch tấm lòng của mình và người ta ghép thêm nhạc vào 그래서 làm thành bài hát. 찬송가에 보면은 Nên trong những bài hát thánh ca 우리가 오늘 배웠던 내용이 그대로 담겨져 있어요. nó chứa đựng nguyên cái nội dung mà hôm nay chúng ta đã học 네, 한번 보세요. Chúng ta cùng xem nha. 예, 아는 분들 같이 한번 불러보실까요? Những ai biết cái bài thánh ca này cùng hát nha. 예수로 나의 구주 삼고 성령과 피로써 거듭나니 이 세상에서 내 영혼이 하늘의 영광 누리로다. 어떻게 거듭납니까? Mình được tái sinh bởi điều gì ạ? 성령과 피로써 Bởi Thánh Linh 거듭나잖아요. và bởi huyết ạ. 예수님을 통해서 거듭나는 거예요. Nhận được sự cứu rỗi thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 내 주의 보혈은 정하고 정하다 내 죄를 정케 하신 주 날 오라 하신다 내가 주께로 지금 가오니 골고다의 보혈로 날 씻어 주소서. 자, 이 찬양도 불러볼까요? Chúng ta cùng hát bài này nữa. 나의 죄를 씻기는 예수의 피밖에 없네. 다시 성케하기도 예수의 피밖에 없네. 예수의 흘린 피 날 희게 하오니 귀하고 귀하다 예수의 피밖에 없네. 예수의 피가 우리를 구원하신 겁니다. Huyết của Đức Chúa Giêsu đã cứu vớt chúng ta. 영원토록 내 할 말 예수의 피밖에 없네. Huyết hoàn toàn nhờ huyết báu Chúa Giêsu ạ. 구원은 아주 간단한 거예요, Sự 사실. cứu 그죠? rỗi thực ra là rất đơn giản ạ. 이 찬송가에 우리가 오늘 배웠던 복음의 내용이 그대로 Ở 담겨져 trong bài 있잖아요. thánh ca này có chứa đựng hoàn toàn nội dung tin lành hôm nay chúng ta đã học 그죠? ạ. Đúng không ạ? 이 주의 말씀 받은 그날 참 기쁘고 복되도다. Ngày vui hơn hết, ngày tôi tin Chúa. 기쁜 날 주 나의 죄 다 씻은 Ngày 날. vui vẻ, ngày sung sướng khi Chúa rửa tôi sạch sẽ mọi đường. 골로새서에 보면요. Ở trong sách Cô-lô-se ạ, 하나님의 은혜를 참으로 깨달은 날부터 từ ngày anh em nhận biết ân điển của Đức Trời, 그 날이 있다고 이야기합니다. ở trong đó có nói về ngày mà mình nhận biết ân 하나님의 điển của Đức Trời ạ. 은혜를 깨달은 날. Ngày mà mình nhận biết ân điển của 네. Đức Trời ạ. 우리가 오늘 하나님의 은혜 깨달았으면은 Nếu như hôm nay chúng ta đã nhận biết được ân điển của Đức Trời ạ, 네, 그 날이 오늘이에요. thì ngày hôm đó, ngày đó là ngày hôm 아주 nay ạ. 재밌는 이야기가 있는데, Ở đây có một câu chuyện rất thú vị ạ. 자, 이 사람이 일본의 요코이라는 사람입니다. Người này là người tên Yokoi 네. ở Nhật Bản ạ. 일본하고 2차 세계대전 당시에 Trong trận chiến tranh thế giới thứ hai giữa Nhật Bản ạ, 일본이 미국을 공격했잖아요. 둘이 싸웠습니다. Mỹ với lại Nhật Bản đánh nhau à? 1945년에 이 전쟁이 끝났단 말이에요. 1945. 45년에. Nhưng mà vào năm 1945 thì cuộc chiến tranh này đã kết thúc à? 그런데 그 사실, 전쟁이 끝났다는 사실을 요코이는 알지 Nhưng mà 못했습니다. Yokoi thì đã không biết được rằng là trận chiến tranh này đã kết thúc à? 그래서 이 사람이 아마 잠깐 정찰을 나갔는데 Có lẽ là trong lúc mà người này đang đi canh gác à? 다시 돌아와 보니까 Đến lúc mà quay về làng à? 자기 부대원들이 다 싹 사라진 거예요. Thì thấy biệt đội của mình biến mất hết à? 이게 뭔 일인가? Nên không biết chuyện gì xảy ra. 미국의 공격을 받았구나. Nên nghĩ rằng chắc là quân đội của mình đã bị lính Mỹ đánh à? 이 사람 괌에서 전쟁하고 있었거든요. Và lúc đấy thì 미국에. người này đang đánh nhau ở Guam à? 그래서 급하게 식량을 챙겨서 총을 챙겨서 총알을 챙겨서 산속으로 Và lúc 도망갔어요. đấy đột ngột người này vơ vét hết lương thực và súng và chạy vào trong rừng à? 사실은 전쟁이 끝나가지고 Nhưng mà thực ra là chiến tranh đã kết thúc à? 다 부대가 철수한 거였어요. Và quân đội của người này đã rút lui à? 근데 그 사실을 알지 못했죠. Nhưng mà người này đã không biết sự thật này à? 밖에서는 막 이제 야 전쟁 끝났다 막 Bên 난리가 ngoài thế giới 났는데 bên ngoài thế giới thì đang vui mừng hân hoan là chiến tranh đã kết thúc à? 이 사람은 괌의 정글에 숨어가지고 Nhưng mà người này cứ trốn ở trong rừng sâu ở trong đảo Guam à? 28년을 숨어 있었어요. Và đã trốn ở trong rừng sâu suốt 28 năm à? 산속에서 짐승 잡아먹으면서 Người này vừa bắt thú rừng ở trong rừng ăn à? 가끔 민가에 내려와서 Thỉnh thoảng xuống làng của người dân 먹을 것을 훔쳐가면서 lấy trộm đồ ăn à? 그리고 28년 만에 Và sau 28 năm à? 고국으로 돌아온 거예요. Người này mới được quay trở về quê hương à? 28년 만에 돌아온 요코입니다. Đây là Yoki sau 28 năm quay trở về quê hương à?
젊었을 때 전쟁에 참전했는데 Người này tham gia chiến tranh vào lúc còn trẻ, 이렇게 할아버지가 돼서 nhưng lúc 돌아왔어요. quay về là một ông lão à. 그 괌에 가면요, Ở Guam à. 요코이가 숨어 있었던 그 동굴이 지금도 남아 Bây 있습니다. giờ vẫn còn cái động mà Yokoi sống à. 관광지예요, 관광지. Nó trở thành một cái khu tham quan à. 이 땅을 파가지고 여기에 위장해서 Yokoi đã đào đất và ngụy trang ở dưới à. 이렇게 28년을 살았다는 거예요. Và sống suốt 28 năm ở đây à. 야, 이 사람이 일본의 영웅이 됐습니다. Người này đã trở thành anh hùng của Nhật Bản à. 끝까지 혼자 투쟁했잖아요. Người này đã quyết chiến đến cùng đúng không ạ? 전쟁이 끝났어요. 1945년. Chiến tranh đã kết thúc vào năm 1945 ạ. 그런데 이 사람이 알고 돌아온 날은 Nhưng mà ngày mà người này biết và quay trở về à? 1972년이에요. Vào năm 1972 à. 왜 우리는 예수님이 우리를 구원해 주신 사실을 몰랐을까요? Tại vì sao chúng ta lại không biết được sự thật là Đức Chúa Giêsu đã tha tội cho mình à? 예수님이 우리 죄를 용서한 때는 2000년 전입니다. Thời điểm mà Đức Chúa Giêsu tha tội cho mình là 2000 năm trước 이미 ạ. 다 용서해 Chúa 주셨어요. đã tha thứ hết rồi ạ. 그런데 오늘은 Nhưng ngày hôm nay ạ, 우리는 오늘 알았어. 오늘. hôm nay chúng ta mới biết à? 오늘 알았어. Hôm nay chúng ta mới biết điều này à? 그동안 몰랐던 거예요. Trong suốt thời gian qua mình không biết à? 혼자만 모른 거예요. Chỉ một mình không biết à? 예수님 다 해놓으셨는데 Trong khi Đức Chúa Giêsu làm hết cho rồi. 얼마나 어리석습니까? Việc này dại dột biết bao à? 요코이가 28년 동안 혼자 전쟁했다니까요. Yokoi đã chiến tranh một mình suốt 28 năm à? 알고 모르고가 이렇게 중요한 거예요. Cái việc biết và không biết nó quan trọng như thế này đấy à? 그래서 우리가 복음을 전하는 겁니다. Vì thế nên chúng ta mới truyền giao tin lành à? 사람들이 모르잖아요. Bởi vì người ta không biết à? 우리의 모든 죄가 사해졌다는 걸 사람들이 몰라요. Người ta không biết là mọi tội lỗi mình đã được tha. 하나님이 구원을 완성하셨다는 걸 모릅니다. Người ta không biết là Đức Chúa Trời đã hoàn tất cái việc cứu rỗi chúng ta 그래서 rồi à? 전도라는 걸 하는 거예요. Nên chúng ta mới làm cái việc là truyền giảng à? 알면 Khi mà người ta biết à? 또 우리처럼 Thì người ta cũng sẽ vui mừng như chúng ta. 똑같이 바뀌어요. Người ta cũng sẽ thay đổi như chúng 야, 이 ta. 하나님의 사랑을 아니까 너무 기쁘잖아요. À, vì biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời nên rất vui mừng. 이걸 알면 똑같이 바뀌는 거예요. Mình biết điều này mình sẽ trở nên thay đổi à? 자, 여기 Ở đây à? 한 소년이 있습니다. Có một cậu bé à? 이 소년이 Cậu bé này à? 까마귀에게 이렇게 선을 베풀었어요. Cậu bé này hay làm việc thiện với những con quạ à? 그러니까 이 까마귀가 Nên là những con quạ 먹을 này à? 것을 계속 줬거든요, 이 Cậu 아이가. bé này liên tục cho những con quạ ăn à? 그러니까 까마귀가 뭐 물건을 이렇게 물어오는 거예요. Nên là những con quạ mới gắp đồ về cho cậu bé này à? 이 소년한테 줬어요, 계속. Và cho cậu bé này đồ à? 야, 이게 뭡니까? Vậy thì cái việc hành động này là hành động gì à? 보답이잖아요, Đây 보답. chính là hành động báo đáp đúng không ạ? 이런 미물도요, Kể cả là những cái loài sinh vật như thế này à? 은혜에 대한 보답을 한다니까요. Nó cũng báo đáp về ân điển à, ân huệ à? 자, 구원받은 사람은 어떻게 살아야 Vậy thì những 됩니까? người đã nhận được sự cứu rỗi thì phải sống như thế nào ạ? 야, 이제 영원한 속죄를 받았으니 À bây giờ mình đã được tha tội đời đời rồi. 아, 이제 맘 놓고 죄 지어도 되겠다. Mình cứ phạm tội tha hồ cũng được. 죄 지어도 이제 지옥 안 가잖아요. Bởi vì bây giờ có phạm tội cũng không phải đi xuống địa ngục mà. 로마서 한번 보시죠. Nhưng chúng ta hãy xem ở trong sách Roma. 로마서 Roma 6장 đoạn 6 à? 15절입니다. Câu 15 à? 그런즉 어찌하리요 우리가 법 아래 있지 아니하고 은혜 아래 있으니 죄를 지으리요 그럴 수 없느니라. Vậy thì sao? Có phải vì chúng ta không ở dưới luật pháp nhưng ở dưới ân điển nên chúng ta sẽ cứ phạm tội không? Chẳng hề như vậy. 6장 2절 Đoạn 6 câu 2. 그럴 수 없느니라. 죄에 대하여 죽은 우리가 어찌 그 가운데서 살리요. Không hề như vậy, chúng ta đã chết đối với tội lỗi thì làm sao cứ tiếp tục sống trong tội lỗi được? 구원받은 사람은요. Người đã nhận được sự cứu rỗi à? 그 하나님의 은혜를 이용하지 않습니다. Thì không có lợi dụng ân điển của Đức Chúa Trời à? 부모가 돈이 많다고 해서 Không phải vì cha mẹ nhiều tiền à? 자녀들이 그 돈을 함부로 막 쓴다고 생각해 보세요. Nên là con cái lại cứ sử dụng tiền đó một cách phung phí bừa bãi à? 예. 철이 없는 자녀죠. Đấy là đứa con không có trưởng thành đúng không ạ? Không biết nghĩ à? 부모가 얼마나 고생하는지를 안다면 Nếu như mà biết cha mẹ vất vả như thế nào mới kiếm được đồng tiền này à? 그렇게 할 수 없겠죠. Thì sẽ không có làm như vậy đúng không ạ? 우리 죄 때문에 Vì tội lỗi của chúng ta 예수님이 십자가에서 끔찍하게 피를 mà Đức Chúa 흘리셨는데 Giêsu đã phải đổ huyết một cách khủng khiếp ở trên thập tự giá. 그 피값을 이용해서 Nhưng mà mình lại đi lợi dụng cái giá trả của huyết đó 자기 죄 짓는 데 사용한다고요? và sử dụng trong cái việc phạm tội à? 그건 말이 안 되는 Đó 거예요. là điều không, đó là điều vô 그 lý 말 à? 자체가 구원을 못 받았다고 하는 증거예요. Chính cái câu đó là cái câu minh chứng rằng người đấy chưa nhận được sự cứu rỗi à? 구원받은 사람은 절대 그렇게 Tại 생각하지 vì người đã nhận 않습니다. được sự cứu rỗi thì tuyệt đối không suy nghĩ như vậy à? 보답을 하게 돼 있어요. Sẽ có báo đáp à? 자, 여기 이 한국 전쟁 당시에 있었던 일인데요. Đây là chuyện có thật trong vụ chiến tranh trước đây của Hàn Quốc à? 네, 한국 전쟁 당시에
Trong cái thời điểm chiến tranh ở Hàn Quốc 미군이 quân Mỹ 한 어린 아이를 발견하게 đã 됩니다. phát hiện được một đứa trẻ 겨울이에요. 눈이 많이 왔어요. Lúc đấy là vào mùa đông mà tuyết rơi dày 근데 아이 우는 소리가 들리는 겁니다. Nhưng người này đã nghe thấy âm thanh của một tiếng khóc của trẻ nhỏ 알고 보니까 và tìm ra mới thấy 한 어머니가 아이를 끌어안고 죽어 있었어요. có một người mẹ đang ôm lấy con mình và chết cóng 그 아이를 살리기 위해서 그 아이를 끌어안고 Người mẹ này đã ôm chặt lấy con để cứu con 그래서 그 아이를요 이 미군이 Và người có trẻ này 미국으로 데려가서 길렀답니다. đã được cái người lính Mỹ kia đem về Mỹ và nuôi 그리고 한참 시간이 지난 후에 Và sau một thời gian dài trôi qua 아이가 청년이 됐어요. đứa trẻ này trở thành một thanh niên 다시 한국에 방문을 해서 Người này đã quay về Hàn Quốc và thăm 어머니가 죽어 있는 곳, 이 미군이 그 어머니를 묻어줬거든요. Đến thăm cái nơi mà mẹ mình đã được chôn là do người Mỹ này chôn đấy 거기에 다시 방문을 한 Người 겁니다. này đã đến thăm chỗ 실제 đấy 있었던 Đây là 일입니다. câu chuyện có thật 한번 보시죠. Chúng ta cùng xem Vào một ngày đông giá lạnh, tuyết phủ trắng xóa khắp nơi. Có hai người đang bước chân đến một thung lũng sâu trong núi thuộc tỉnh Gangwon. Một người lớn tuổi là người Mỹ, người còn lại là một thanh niên Hàn Quốc. Hai người đi mái, lội qua tuyết, lần theo con đường gập ghềnh trong thung lũng, rồi cuối cùng dừng lại trước một ngôi mộ. Người Mỹ lớn tuổi nói với chàng trai: chính nơi đây là nơi mẹ con yên nghỉ. Trong thời kỳ chiến tranh Triều Tiên 25 tháng 6, vào thời điểm rút lui mùng 4 tháng 1, giữa chiến sự ác liệt, một người lính Mỹ đang rút lui về vùng núi sâu của tỉnh Gangwon thì nghe thấy một âm thanh lạ. Lắng nghe kỹ thì nhận ra đó là tiếng khóc của một đứa trẻ. Lần theo âm thanh ấy, anh ta đến gần một hố tuyết, nơi tiếng khóc vang lên. Khi dọn tuyết để tìm đứa trẻ, người lính đã vô cùng sửng sốt trước cảnh tượng trước mắt. Anh còn kinh ngạc hơn khi thấy người mẹ đã nằm phủ trong tuyết, trong tình trạng không một mảnh vải che thân. Người mẹ, trong lúc đi tị nạn và bị kẹt lại ở vùng núi sâu này, đã cởi hết quần áo của mình để cuốn lấy đứa nhỏ. Ôm con trong lòng, cúi gập người lại, che chở, và rồi đã chết cóng trong tư thế ấy. Cảm động trước hình ảnh thiêng liêng đó, người lính Mỹ đã đào đất đóng băng để chôn cất người mẹ và mang đứa trẻ sơ sinh đang khóc trong lòng mẹ về nuôi như con ruột của mình. Nhiều năm trôi qua, khi đứa bé lớn lên thành một chàng thanh niên, anh đã quay lại tìm ngôi mộ của mẹ ruột mình. Sau khi nghe kể lại câu chuyện, chàng trai quỳ xuống trước ngôi mộ phủ đầy tuyết. Nước mắt nóng hổi chảy dài trên má. Và sau một hồi lâu, anh đứng dậy, rồi bắt đầu cởi từng lớp quần áo trên người. Anh cẩn thận dùng đôi tay dọn sạch tuyết trên mộ, rồi lấy chính những chiếc áo vừa cởi ra để đắp lên mộ. Như thể đang mặc áo cho mẹ, anh dùng tất cả quần áo của mình để phủ lên ngôi mộ lạnh giá. Và rồi anh ngã gục ngay trên mộ, bật khóc nức nở. Mẹ ơi! Hôm đó, mẹ đã lạnh lắm phải không? Mẹ thương nhớ của con nhớ mẹ. Mẹ là niềm tự hào của con. Giá như con có thể gặp mẹ dù là chỉ trong giấc mơ. Chàng trai cứ thế khóc không ngừng. Không ai hy sinh mạng sống vì một điều vô giá trị. Việc Đức Chúa Trời trở thành con người và chịu đóng đinh chết trên thập tự giá thay cho loài người chứng tỏ rằng Ngài biết rõ giá trị của chúng ta. Không phải vì chúng ta vĩ đại, mà chính vì Đức Chúa Trời đã tạo dựng chúng ta với một giá trị. 이 세상에도 Ở trên thế gian này 이런 감동적인 이야기들이 많이 있습니다. cũng có nhiều những câu chuyện cảm động như thế này 그런데 우리가 주목해야 되는 것은 Nhưng mà điều mà chúng ta cần phải chú tâm ở đây 이 아들의
모습이죠. Đó là hình ảnh của người con trai đúng không ạ? 어머니가 자신을 살리기 위해서 어떤 희생을 했는지 알게 됐잖아요. Người này đã biết được rằng vì mình mà mẹ phải hy sinh như thế nào ạ? 자기 옷을 벗어서 어머니를 덮어주셨습니다. Nên người con trai đã cởi áo của mình và che cho mẹ. 이제 신앙생활은 어떤 생활이냐면요. Vậy thì bây giờ đời sống đức tin thì phải thực hiện như thế nào ạ? 하나님의 은혜를 보답하는 생활입니다. Đó là đời sống báo đáp ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 이제 우리가 천국 가기 위해서 교회 나오는 거 Bây 아니고요. giờ không phải chúng ta đến hội thánh là để được lên thiên đàng ạ, 하나님의 사랑이 있기 때문에 mà vì có tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 주님을 그 은혜를 보답하고 싶어서 교회에 나오는 겁니다. Mà chúng ta đến hội thánh để báo đáp ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 기쁘시게 하고자 하는 그런 마음이 들어오거든요. 구원받으면. Người khi mà nhận được sự cứu rỗi ạ, thì mình có tấm lòng muốn làm đẹp lòng, muốn báo đáp ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 교회도 나오는 것이고, Bởi vậy nên mình mới đến hội thánh ạ. 그래서 전도도 하는 것이고, Nên mình mới truyền giảng ạ. 그래서 봉사도 하는 겁니다. Nên mình cũng mới phục vụ ạ. 하나님의 사랑 때문에. Vì tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 이 로마서에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Roma 우리가 다 하나님의 사랑에 빚을 진 사람이라고 돼 있습니다. có nói là chúng ta đều là những người mắc nợ ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 빚진 자는요, Người mắc nợ ạ, 빚을 갚아야 될 책임이 thì 있잖아요. có trách nhiệm trả nợ ạ. 우리가 사랑받은 자요, Chúng ta là những người đã nhận được tình yêu thương ạ. 우리가 은혜 받은 자입니다. Chúng ta là những người đã nhận được ân điển ạ. 그래서 자원에서 Bởi vậy đây là 이 은혜를 갚고자 하는 마음이 올라오게 돼 있어요. chúng ta 구원받은 sẽ 사람. có tấm lòng tự dâng lên tấm lòng là muốn báo trả ân điển này ạ. 신앙생활 어떻게 하는 건지 아시겠죠? Mọi người biết được rằng thực hiện đời sống đức tin là như thế nào chưa ạ? 은혜 가지고 사는 생활이 신앙생활이에요. Đời sống đức tin là đời sống đem theo ân điển mà sống ạ. 그리고 이제 예수님이 나를 대신해서 희생해 주신 것처럼 Và giống như việc Đức Chúa Giêsu đã hy sinh vì mình ạ. 이제는 우리가 주님을 위해서 살다가 Thì bây giờ mình cũng sống vì Chúa ạ. 주님을 만나는 겁니다. Và rồi gặp Chúa ạ. 우리 아까 십자가 옆에 달렸던 강도에 대해서 생각해 Vừa rồi thì 보았는데 chúng ta đã suy nghĩ về hai tên cướp bị đóng đinh trên thập tự giá. 지금 한 강도가요. 지금도 천국에 있습니다. Bây giờ một tên cướp cũng đang ở trong thiên đàng ạ. 2000년 동안 있었어요. Đã ở trong thiên đàng trong suốt 2000 năm 자, qua. 이 사람은 어떤 생각을 할까요? Liệu rằng người này đã suy nghĩ gì ạ? 아마 이 땅에 내려와서 Có lẽ rằng ạ, 한번 좀 살아보고 싶다라는 생각 하지 않을까요? liệu rằng người này có suy nghĩ là sẽ muốn về trái đất này và sống một lần không ạ? 왜냐면 이 사람은요. 신앙생활을 할 수 있는 기회가 없었습니다. Tại vì người này chưa có cái cơ hội thực hiện đời sống đức tin ạ. 주님의 은혜를 보답할 수 있는 기회 자체가 Người 없었습니다. này không có cơ hội để sống báo đáp ân điển của Chúa ạ. 그래서 되게 아쉬울 것 같아요. Nên có lẽ rằng người này sẽ rất là tiếc ạ. 주님, Chúa ơi, 제가 한번 다시 이 땅에 내려올 수 있다면 nếu như có thể con đến trên thế gian này một lần nữa 한번 주님을 위해서 살아볼 수 있었을 텐데. thì con đã có thể sống vì Chúa. 예, 주님 너무 아쉽습니다. Chúa ơi, con tiếc quá. 그러지 않겠어요? Liệu rằng chẳng phải như vậy sao ạ? 예, 우리는 기회가 Chúng 있습니다. ta thì có cơ hội ạ. 주님을 위해서 살 수 있는 기회가 주어진 거예요. Chúng ta đang có cơ hội để sống vì Chúa ạ. 몇십 년 주어진 겁니다. Chúng ta đã được cho mấy chục năm nữa ạ. 구원받은 이후에 Nên sau khi nhận được sự cứu rỗi 우리가 ạ, 주님을 위해서 살다가 chúng ta có thể sống vì Chúa 주님을 만나게 될 거예요. và rồi gặp Chúa ạ. 그리고 주님을 위해서 살면 Và nếu như mình sống vì Chúa ạ, 그것도 다 계산하셔서 thì tất cả những điều đó cũng sẽ đều được tính toán 하나님이 ạ. 영광으로 갚아주신다고 Và Đức 했습니다. Trời sẽ được và báo trả cho chúng ta bằng 그래서 vinh quang ạ. 사실은 주님을 위해서 사는 것 자체가 Thực ra cái việc mà chúng ta sống vì Chúa ạ, 나 자신을 위해서 사는 것과 같은 거예요. cũng giống như việc chúng ta sống vì mình ạ. 그것이 은혜 위에 은혜입니다. Đó được gọi là ân điển càng thêm ân điển ạ. 구원받게 해주신 것도 việc 은혜인데 cái việc mà Chúa cứu vớt chúng ta cũng là ân điển 구원받은 ạ. 사람이 주님을 위해서 살 수 있는 기회 주신 게 Cái việc mà mình có thể sống vì Chúa ạ, 은혜 위에 은혜예요. đó chính là ân điển càng thêm ân điển ạ. 우리는 은혜 받은 사람들이에요. Chúng ta là những người đã nhận được ân điển ạ. 성경을 통해서 Và thông qua sách Kinh Thánh ạ, 계속 배우시면 chúng 되겠습니다. ta cứ học thêm là được ạ. 구원을 확실히 못 받은 분일지라도 Và cho dù là vị chưa chắc chắn nhận sự cứu rỗi đi nữa ạ, 계속 배우시면 돼요. thì chúng ta cứ tiếp tục học tiếp cũng được ạ. 걱정할 필요가 Mình 없어요. không cần phải lo gì đâu ạ. 계속 성경을 배우십시오. Mình cứ học tiếp sách Kinh Thánh là được ạ. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 살아계신 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là đấng hằng sống. 성경을 통해서 하나님의 사랑을 알게 하시고 Thông qua sách Kinh Thánh mà chúng con nhận biết được tình yêu thương của Đức Trời. 또 우리 마음속에 주님의 사랑을 늘 채워주시기 원합니다. Và xin Đức Trời luôn lấp đầy trong tấm lòng của chúng con tình yêu thương của Chúa. 이제 주님께서 저희들을 위해서 사셨던 것처럼
Xin Chúa giúp đỡ để bây giờ chúng con có thể sống vì Chúa, 우리가 주님을 위해서 살 수 있도록 giống như 도와주시옵소서. Chúa đã sống vì chúng con. 주님 원하시는 것을 또 주님 기쁘시게 하는 일을 하기를 원합니다. Chúng con mong muốn có thể làm những việc mà Chúa muốn và Chúa vui lòng. 이번 한 주간 집회를 주관해 주셔서 참으로 Chúng con 감사드립니다. thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã chủ quản suốt hội thảo Kinh Thánh một tuần qua. 집회에 참석한 모든 사람들 한 분도 이뤄지지 않을 수 있도록 Và nguyện 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả những người lắng nghe không có lạc mất ai cả. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúa là đấng 기도드렸습니다. yêu thương chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.